chạy để ăn đi. Rồi vô đi. Đó, đó. Cái hai, cánh hai. Cái mic cái chỗ này thôi. Chơi phỏng thôi. Em biết người nào làm kỹ thuật để mà mic cái chỗ nào không ta? Phải không? Đi dài. Oh, ok. Thẻ giảm giá khi mua thuốc tây ở Mỹ, thẻ Medication Card có thể giúp quý vị tiết kiệm đến 85% khi mua thuốc theo toa của bác sĩ tại CVS, Target, Walgreens, Walmart và những tiệm thuốc tây khác trên toàn nước Mỹ. Nếu quý vị không có bảo hiểm và phải mua thuốc bằng tiền mặt thì hãy dùng thẻ này để được giảm giá up to 85% tại những tiệm thuốc tây. Hãy truy cập vào website medicincard.org, phone 888 553 5751. Good afternoon, ladies and gentlemen. It is my great honor to welcome all of you to attend the Vietnam-US Business Forum 2022 in Los Angeles in person after almost 3 years. My name is Thang Tran. I'm head of the trade office at the Consulate General of Vietnam in San Francisco. First of all, I would like to recognize our distinguished guests of the forum today. Nhân viên của tòa tổng lãnh sự His Excellency khởi đầu Mr. Đỗ Thắng Hải, chương Vice trình, Minister of Industry and bắt đầu Trade giới thiệu of mọi Vietnam. người để bắt đầu chương trình. Ông Đỗ Thắng Hải, người Bộ
trưởng của Honorable Bộ Nguyễn Công Trác Thương. Toàn, Consul General Việt Nam in San Ông Francisco. Nguyễn Trác Toàn là tổng lãnh sự Mr. Martin Bresprecher, San Francisco. CEO of Los Angeles Area Chamber of Commerce. chủ tịch của phòng thương mại Los Angeles. Mr. Tạ Hoàng Linh, Director General of Europe and American Market Department, Ministry of Industry and Trade of Vietnam. Ms. Christine Peterson, Director of International Trade and Investment, Office of Los Angeles Mayor's Gazette. Mrs. Catherine Nguyen, President of Vietnamese American Chamber of Commerce. Cô Catherine Nguyễn là chủ tịch của phòng thương mại Việt Mỹ ở quận Cam. Dr. Ian Williamson, Dean the Paul Moritz School of Business, University of California, Irvine. Một giáo sư của Đại học On this Irvine. occasion, I would like to sincerely thank the Office of Mayor Gazette, California Governor's Office for Business and Economic Development, Los Angeles Chamber of Commerce, VinFast USA, Vietnam Airlines, Port of Long Beach, cảm ơn Port of những Los cái công ty Angeles, có xuất hiện Vietnamese ở đây giống American như Chamber là of Commerce, University VinFast hay of Irvine, Los Angeles World Trade Vietnam Center, Airlines hay là ACG, UC Irvine. Keelan Ventures, and many other organizations and individuals for supporting this event. We are truly grateful to you all. It's your support that enabled us to put this event together. Today's forum, we will have three parts. The Hôm nay first sẽ có part ba will be phần. speeches and presentation, có cái phần giới followed thiệu by ban panel đầu. discussion Sau đó tới with cái phần topics mà gọi là include promote and strengthen the nói, connection between đối thoại the với nhau. economies of Vietnam and the United States through California and Los Angeles. Và The cái second vấn topic đề will thương be mại promote giữa the Hoa Kỳ role và of Việt Nam thông qua Vietnamese Los American Angeles. entrepreneurs in promoting trade and investment between the two economies. Mục đích là để Finally, thúc there đẩy will thương be mại giữa an hai nước. one-on-one meeting session between businesses from Và Vietnam cuối and the cùng là US in những the cái boardroom. buổi gặp gỡ To trực kick tiếp off the giữa các công ty Vietnam-US với nhau. Business Forum 2022, please join me in welcoming to the podium His Excellency Mr. Đỗ Thắng Hải, Vice bây Minister giờ- of Industry and Trade Vietnam, to deliver the opening speech. Ông Hải này là thứ trưởng chứ không phải là bộ trưởng của Bộ Thương mại Việt Nam. Dear Martin Bresprecher, CEO of Los Angeles Area Chamber of Commerce, dear Mr. Nguyễn Trác Toàn, Consul General of Vietnam in San Francisco, distinguished guests, ladies and gentlemen. On behalf of Ministry of Industry of Trade of Vietnam, I'm very pleased to attend and speak as Tôi đại diện cho Vietnam-USA Bộ Business Thương mại Việt Forum Nam, tôi rất là 2022 held in vui Los vẻ để Angeles mà phát biểu City và có mặt ở today. đây. Personally, I see this as a particularly meaningful opportunity because this is the first Tôi thấy time đây là một after cơ hội rất nearly là tốt. 3 years since the Lần outbreak đầu tiên of the COVID-19 sau 3 pandemic năm đại dịch, that the Vietnamese Chúng ta quay lại. government and business delegation have been able to visit the United States Và to rất nhiều directly công meet ty cũng như with the chúng tôi được enterprises, quay industry trở lại thăm Hoa Kỳ, association, investors to promote potential gặp gỡ các trade, nhà đầu tư investment để mà cooperation between Vietnam and United States. thúc đẩy The cái United quan hệ States is thương mại cũng như là đầu tư identified as giữa hai one nước. of Vietnam's top partners on all pillars of cooperation. As someone who has had the opportunity to directly lead and participate in many bilateral policy dialogues between Vietnam and United States for a long time, I am blessed to observe that the pillar of economic and trade cooperation between Vietnam and the United States had reaped great achievements, Tôi rất là hài lòng khi nhìn thấy cái mối quan hệ deepening the thương mại overall giữa comprehensive cooperative cái quan hệ đầu tư giữa hai partnership, nước thus meeting đã phát triển the rất là tốt. interests of the government, people, and business communities of the two countries. phát triển giữa cả hai This chính phủ morning, cũng như là hai I and Ambassador Nina Hutchison, nền thương mại First của hai nước. Deputy Mayor of the City of Los Angeles, had an important meeting to discuss the content of main potential cooperation between Vietnam and the United States in general, and with Los Angeles City in particular, such as the promotion
of trade and investment exchange, energy transformation, digital economy, etc. We both share the opinion that there's much more room for cooperation in this field. It's still very extensive, and enterprises of the two countries have only exploited a very small part. We expect the business community of California and Los Angeles to play a central role in the process of cộng đồng strengthening thương mại ở cooperation Los between Angeles the cũng như là two California countries in the coming có một time. cái vai trò rất quan trọng Ladies trong cái mối and quan hệ gentlemen, thương mại giữa hai nước Việt Nam và Hoa Kỳ. Vietnam is considered to be one of the fastest and stable growing economies in Asia over the past year, and its economic growth prospects are forecast to remain very positive and in the forthcoming years, expected to rise to 6.5% in this year, in 2022. Năm 2022 này thì chúng ta trông đợi nó sẽ phát triển thêm 6.5%. Consumption, increased Mối quan foreign hệ direct giữa hai nước. investment, robust export performance, deeper integration into global economy, and improvement of the regulation system. As you know, recent years observed the efforts of the Vietnamese government in boosting international economic integration through the participation into 15 signed free trade agreements, such as the EU-Vietnam Free Trade Agreement, EVFTA, the UK-Vietnam Free Trade Agreement, UK-VFTA, Ông đang nói tới những cái mối quan ASEAN hệ Economic giữa Việt Nam Community, và nhiều cái AEC, đối tác trên thế giới. Comprehensive and Progressive Agreement for Trans-Pacific Partnership, CPTPP, Agreement between Vietnam and Japan Những for cái an hiệp economic ước thương mại partnership, giữa Việt Nam và Nhật Bản EPA, and Free Trade Agreement between Vietnam and Korea, và VKFTA. Việt Nam và Vietnam's Hàn Quốc. proximity to China makes it attractive as a China plus one destination. By situating manufacturing centers close to traditional hubs in mainland China, investors can reduce costs and with limited interruption or delays to existing supply chain. With a highly open economy that increasingly participants in global value chains, the future of nearly 100 million citizens of Vietnam is increasingly linked with the future of the region, as well as stability in the relation with the major economy in the world, including United States. The potential for expanding trade and investment relation between Vietnam and the United States remain enormous. Cái tiềm năng The Vietnamese đầu tư làm ăn giữa Việt Nam và Hoa government is Kỳ committed to creating rất là to favorable lớn. conditions for U.S. businesses to invest and do business effectively and Việt Nam là successfully một in cơ hội Vietnam, rất tốt cho các nhà đầu especially tư in từ Hoa areas Kỳ where tới the Việt Nam. U.S. has strengths and Vietnam wishes to develop, such as renewable energy, clean and sustainable Những thế energy, mạnh như là infrastructure, các loại năng lượng finance and banking, sạch. education and training, tourism, high technology, high-tech Vấn đề, agriculture, etc. Du lịch cũng như With là the những Business cái Forum today, we hope to provide an update of the latest development of Vietnam economy, opportunity to meet directly with Vietnamese business partners, including buyers, and the discussion on the role of Vietnamese American entrepreneurs in promoting trade and investment between the ngày two hôm nay sẽ là một cơ hội economies. để mà các nhà đầu tư gặp At the nhau same time, we Các nhà mà also look đặt hàng forward gặp to nhau. hearing your và information cũng như là sự cơ hội and để answering mà your questions. bàn bạc về những cái vấn đề I would like liên to quan tới đầu wish tư. the Vietnam US Business Forum Tôi chúc cho 2022 cái a great diễn đàn success. này thật là thành công. Wish all of you good health and happiness. Chúc cho Thank các you very bạn much sức for khỏe your và attention. hạnh phúc. Thank you so much, His Excellency Mr. Đỗ Thắng Hải. Now I would like to invite Mr. Martin Bresprecher, Chief Operating Officer of Los Angeles Area Chamber of Commerce, to have the Chamber's welcome remarks. Ông trưởng phòng thương mại của thành phố Los Angeles sẽ có bài phát biểu. Your Excellency Đỗ Thắng Hải,
Mr. Nguyen, Tracktown, and everybody else, welcome today to the chamber. On behalf of Maria Salinas, our President and CEO, who unfortunately could not be here with us today, I would like to welcome you all to the Los Angeles Area Chamber of Commerce for the US-Vietnam Business Forum. My name is Martin Breitsprecher. I'm the CEO of the LA Area Chamber of Commerce. The LA Area Chamber of Commerce has been an international partner supporting global trade since its inception in 1888. We are one of the largest business organizations in the region, helping businesses by providing access, advocacy, and resources. The LA Area Chamber's mission is to design and advance opportunities and solutions for a thriving regional economy that is inclusive and globally competitive. The Los Angeles region is unique with its booming ports, expansive international trade, diversity of cultural and in its business sectors. Our region leads in many industry sectors, making our economy one of the largest and strongest in the world. And Vietnam is one of the fastest growing economies in Asia, which is why events such as this are so important to build additional growth for the region. Vietnam is the third largest trading partner of the Port of LA. The goods which pass through our ports bridge the world to every city in the United States, furthering opportunities throughout our community. We are proud to host today's program in partnership with the Consulate General of Vietnam in San Francisco, the Ministry of Industry and Trade of Vietnam, and of course, Mayor Eric Garcetti's office. Thank you so much and welcome. Xin cảm ơn và chào mừng. To continue our program, please welcome Mr. Tạ Hoàng Linh, Director General of Europe and American Market Department, to the podium with a presentation on trade and investment opportunities between Vietnam, US, and Los Angeles area on the perspective of the Ministry of Industry and Trade of Vietnam. Một viên chức sẽ lên nói về cái vấn đề liên quan tới kinh tế Việt Nam hậu Covid. Chúng ta thấy khán phòng đầy chất người. Nhiều khuôn mặt từ quận Cam cũng lên đây tham dự, các nhà doanh nhân từ quận Cam cũng như là ở khu vực Los Angeles. Good afternoon, ladies and gentlemen. Xin chào. Deputy Minister Đỗ Thăng Hải, Mr. Nguyễn Trác Toàn, Counsel Generals, Mr. Martin Breitsprecher, CEO of LA Chamber of Commerce, ladies and gentlemen. Today it is my honor to present to you the latest information about Vietnam and the opportunities between Vietnam and the United States as well as Los Angeles. Tôi muốn trình bày cái tiềm năng thương mại giữa Hoa Kỳ và Việt Nam, đặc biệt là ở thành phố Los Angeles. The past. Phải quay lại lịch sử một tí. It was in 1832. So, 1832, President Andrew Jackson sent Edmund Roberts and his delegation to Southeast Asia to negotiate Tổng thống của Hoa Kỳ, ông đã gửi cái đoàn tới thăm Á Châu. And the U.S. Peacock stopped in the Philippines, Vietnam, and Thailand. Chuyến tàu mang tên là USS Peacock này đã tới the United States, Philippines, Việt Nam và một số nước ở Á Châu vào năm 1832. To sign a commerce treaty with the Nguyen dynasty, and but it failed due to misunderstanding caused by language barriers. Và cái sứ mệnh này đã bị không có thành công là tại vì có cái sự khác biệt về ngôn ngữ cũng như là văn hóa.
one of the many missed opportunities từ đó đã between có our two nations rất nhiều những that cái cơ hội đã bị prevented bỏ Vietnam mất and the giữa United States Hoa Kỳ và Việt Nam from establishing a stronger relationship. để mà tạo ra một cái mối quan hệ mạnh mẽ hơn giữa hai nước. The two countries 167 years to conclude a bilateral trade agreement. This is the first agreement Hai nước cuối cùng sau 167 năm đã có một cái mối quan hệ được ký kết, và từ đó đã mang tới cho chúng ta cái mối quan hệ văn hóa giữa hai bên. Việt Nam giờ đây thì Việt Nam trở thành một trong 10 nước có mối quan hệ với Hoa Kỳ thương mại. Còn Hoa Kỳ thì là nước đứng thứ hai. Chúng ta có thể thấy Việt Nam xuất qua cho Mỹ 101 tỷ, còn Mỹ thì xuất qua Việt Nam có 11 tỷ thôi. And imports from the U.S. From machineries, wood, cotton, wheat, plastic, chemicals, and many other products. And you can see that the trade between our two countries increased dramatically from just $1 billion in 2000 when we signed the agreement to more than $100 billion now. Có thể thấy là cái mối quan hệ từ 1 tỷ năm 2020 cho tới 101 tỷ ở năm 2022. Investing in Vietnam, and with almost $11 billion in investment and 1,158 projects. So quite a huge number of investment. So unlike the Nguyen dynasty, the present day Vietnam is much more an open country. Khác với đời nhà Nguyễn, khi mà cái chuyến tàu đầu tiên của Hoa Kỳ tới đó, Việt Nam giờ đây thì đã là một cái đất nước mở rộng hơn nhiều. Cái cải đổi kinh tế của Việt Nam bắt đầu từ 1980. Đó là lý do khi mà ông Tổng thống Clinton đã tới Việt Nam năm 2000. In 2006. Ông Bush thì 2006. President Obama in 2016. Ông Obama thì năm 2016. And he drink beer of Vietnam and also bún chả of Vietnam. And President Trump also enjoyed his stay in Vietnam as well. And the latest state visit is Vice President Harris. Và gần đây nhất đó là Phó Tổng thống Hoa Kỳ bà Kamala Harris vài tháng trước đây. In May, my Prime Minister had a gần đây thì ông Thủ tướng của chúng tôi, Phạm Minh Chính, đã thăm Hoa Kỳ và gặp ông Tổng thống Biden khi mà ông tham gia cái diễn đàn Mỹ và ASEAN. Getting more and more attractive in the Americans' business eyes because we have a strong economic integration commitment. We have 15 FTAs with 60 Việt Nam trở nên một cái nước rất là hấp dẫn đối với lại các nguồn đầu tư business environment và thương mại. And in which Vietnam ranks cái điều thứ hai là đang out of 40 in the Asia Pacific in terms of hoàn economic thiện freedom, môi trường according to the Heritage Foundations. And our business environment ranks 70 out of 190 countries in the world. So, and Vietnam also, with the population of 100 million people, has abundant human resources and with skilled. Việt Nam với 100 triệu dân thì có rất là nhiều những cái người có khả năng làm việc, và cái cái chi phí để mà làm ăn thì nó rất là cạnh tranh đối với lại nhiều nơi trong khu vực.
cái cơ sở hạ tầng đang phát triển rất là vững vàng. Với 324 cái công viên công nghiệp, khu công nghiệp. Economic indicators show that we are enjoying a very macroeconomic stability. The economy expanded 2.58% Chúng tôi có cái sự phát triển 2021 rất là bền vững. and expected to be Kinh tế thì phát triển 2.58% ở trong năm 2021 và dự định sẽ là 6% ở trong năm 2022. Bất kể là cái sự ảnh hưởng rất là tiêu cực của đại dịch. After COVID-19, Vietnam ranked 14, number 14. So we have made a great progress in terms of về vấn đề economic phục hồi sau Covid thì Việt Nam được đánh giá đứng số 14. With, according to Ministry of Planning and Investment, the total registered theo cái số liệu của Bộ Kế hoạch và Đầu tư thì tổng số FDI mà đưa vào Việt Nam năm 2021 là gần như là 38.85 tỷ và sẽ tính là dự đoán là sẽ đạt được con số là 40 tỷ trong năm 2022. Việt Nam đã tăng được 39 điểm trong cái chỉ số gọi là chỉ số chất lượng đời sống. Được đánh giá là 62 ở trên 165 nước so với lại năm 2020. For American businesses, we have TFAR mechanism, which is the Trade and Investment Framework Agreement. It is a dialogue platform that exchange views between the two governments that protect the interest of business community of the two countries. And our leaders, state leaders, are always care about American businesses, and they have continued to have dialogues between the top leaders, Prime Minister, Chairman of National Assembly, President of the states, with the business community. And of course, our Ministry of Industry and Trade. You see Mr. Do Thang Hai receiving delegations from the US, and we have a very open and frank discussion and dialogue with the business leaders of the United States. Lãnh đạo của chúng tôi là So, có những cái trao đổi rất là thẳng thắn và cởi mở với lại các Vietnam and the lãnh đạo US của các Hoa Kỳ. Vietnam and Los Angeles in particular. We do have potential and a lot of potentials, and Vietnam is a potential and reliable economic partners of the US. Việt Nam là một đối tác có nhiều tiềm năng và cũng như là đáng tin cậy ở trong vấn đề kinh tế. And with the Los Angeles community, so we signed an agreement already in several years ago with the mayor of Los Angeles, you see, and because we see lots of opportunities between our two nations. Chúng ta thấy có rất quá nhiều cơ hội giữa hai đất nước chúng ta. Bắt đầu với du lịch. World Heritage in Vietnam, Hạ Long Bay. Hạ Long Bay là một cái sơn đồng, rồi những mặt trời và cát biển và các gia đình cũng như là có thể là có rất là nhiều những cái có thể để có thể thưởng thức cà phê, rồi thạc điều, rồi cá, các loại trái cây như vải hay là xoài hay là thanh long, vú sữa, chôm chôm và bưởi nữa. Nhiều loại đó, nhiều loại thức ăn đó, nhiều loại trái cây đó sẽ được nhập vào Mỹ sau những cái thỏa hiệp thương mại của chúng ta. So lots of business can be going on between Vietnam and LA business. Rất nhiều những cái cơ hội làm ăn giữa Việt Nam và thành phố Los Angeles này. We have 21,000
students, Vietnamese students. Chúng tôi có 21.000 du học sinh ở nước Mỹ này. For lots of them, Los Angeles and California is a destination where they choose. Rất là nhiều trong số họ chọn Los Angeles là cái nơi. American University, and we cooperate with university in the United States to educate the human resources. And Vietnam has an appealing business environment that attracts many multinational companies. Việt Nam, cái môi trường làm ăn Việt Nam đã hấp dẫn mời gọi được rất nhiều những cái công ty đa quốc gia, ví dụ như là Adidas, Facebook, Intel, Amazon, General Motors, vân vân. And we have investment from giant US tech corporations. Chúng tôi có những cái công ty kỹ thuật cao rất là lớn của Mỹ như là Intel đã mở cửa cho cái công ty nước ngoài vào và để giúp cho cái công ty của đất nước của chúng tôi có thể gọi là phát triển lên. This is one of the projects of AES, the Energy Corporation in Vietnam, and very successful. And they have many other projects coming up. So it is important that Vietnam is in the heart of Asia. Vietnam in the heart of the Indo-Pacific region. Việt Nam nằm ngay giữa cái trung tâm của Á Châu, nằm trung tâm của cái vùng as well as Indo-Pacific small and medium-sized company to choose Vietnam as a platform to take over the ASEAN markets as well as Asian markets, where we have 15 agreements, FTA agreements. Chúng tôi có là 15 cái thỏa hiệp thương mại giữa các nước với Việt Nam. Opportunities in the US and of the Los Angeles areas to invest in the US. Và ngược lại, chúng tôi cũng có đầu tư vào những cái ở thành phố Los Angeles cũng như là Hoa Kỳ. VinFast sẽ có cái tổng hành dinh ở Los Angeles. Công ty này sẽ sản xuất những cái loại xe điện. Là một cái dự án mà chúng ta rất là nhiều người có mặt ở đây cầu mong cho nó được thành công. Việt Nam mong muốn là tới 2050 là sẽ không có bị một cái chất thải gì cả. For technology, advanced manufacturing, as well as advanced green economy. And with our commitment, Vietnam commitment, to get to net zero by 2050, there are lots of opportunities between our two countries. Giữa Hoa Kỳ và giữa Los Angeles và Hoa Kỳ và Việt Nam, với cái chuyện mà năng lượng sạch thì chúng ta sẽ có rất là nhiều những cái cơ hội làm ăn với nhau. Việt Nam là một cái nước có rất là nhiều cơ hội cho năng lượng gió để phát triển. Our ministry is reviewing the National Power Development Master Plan for the period of up to 2030, with a vision to 2045. It places emphasis on energy transition process from traditional sources like fossil fuels toward more environmental friendly and promoting more renewable energy sources such as wind, solar, biomass. Nguồn năng lượng sạch. The portion of renewable energies is expected to rise above 30% by 2030 and by 55% by 2045. Cái năng lượng sạch sẽ trong đó sẽ là kế hoạch sẽ là 30% tăng trên 30% cho tới năm 2030 và trên 55% tới năm 2045. Việt Nam sẽ từ từ sẽ giảm dần và loại đi cái năng lượng từ dầu đá phiến. Vì cái cam kết của tôi với lại cái hiệp ước COP26. And we highly appreciate the commitment
of the US and all partners in supporting Chúng tôi rất là cảm ơn những cái cam kết của nước Mỹ cũng như là các đối tác energy transition and ủng hộ cho sustainable Việt Nam development. để mà And MOIT đạt được cái mục tiêu về cái vấn đề năng lượng sạch, phát triển năng lượng sạch. Finance, accelerating technical assistance, technology transfer, capacity building for the development of renewable energy resources, transmission system, energy efficiency. And we are looking forward to work with businesses Chúng tôi from California trong đội sẽ làm việc với lại city of Los Angeles, thành phố Los in this Angeles field. cũng như là từ bang California. We hope that we can join forces and take advantage of our strength and plant the seed for the future. Chúng ta sẽ đặt những cái mầm cho tương lai. So I thank you very much for Xin cảm ơn tất cả mọi người. Thank you so much, Mr. Tang Hong Ling, for your presentation. To learn about the perspective of the Los Angeles city on the opportunity on trade and investment between Vietnam and the US, I would like to invite Mrs. Christine Peterson to come to the stage to have her presentation. To come to the stage. Loading, and it's the right one. So this, I was worried I put the wrong presentation on, but you all are going to get the right presentation today. Okay. Vị này sẽ nói về cái good afternoon. My cơ hội name is làm ăn giữa Christine Peterson. I'm the Việt Nam director và of Los Angeles. international trade and investment for the city of Los Angeles in Mayor Eric Garcetti's office. Câu này từ văn phòng của It's my pleasure to be here thị today trưởng with all Los of Angeles. you. Vice Minister Dotak Hai, thank you for coming all the way from Vietnam today. Consul General, thank you for coming from San Francisco and for being such a great partner to us for the years that you've been posted in San Francisco. And Deputy Director General Lin, thank you for that presentation. I think everyone will see there's a lot of commonalities between the presentation you just gave and the presentation I'm about to give. So I work in the Mayor's Office of International Affairs. You may not be familiar with that office, but it's relatively new. It's about 5 years old. And we work on bringing international investment to Los Angeles, supporting LA companies with exporting, preparing for the 2028 Olympic and Paralympic Games, as well as liaising with the consular corps here in Los Angeles, the third largest consular corps in the world. Thương mại gọi là quốc tế cũng như là So I mentioned we're only 5 years old, and throughout those 5 years, Vietnam has been a top priority for Los Angeles and tôi chỉ mới for 5 this tuổi mayor. thôi, mà trong 5 năm đó là Việt There's Nam a là một couple trong những different cái reasons why, đối very tác gọi important là reasons. ưu tiên The hàng đầu. first being that Los Angeles is the largest city on the western coast of the United States. Thành phố Los Angeles là một trong những thành phố lớn nhất ở phía Tây Hoa Kỳ. Are very important to our economy and our people, our culture. So in looking around the Pacific Rim, it's vast, and we're only an office of five people. Chúng tôi văn phòng chúng tôi chỉ có 5 người thôi mà rất là nhiều công việc. What relationship do we want to invest in? And we had already put a lot of time, resources, energy into Japan, Chúng tôi đã Korea, đặt rất là nhiều những cái So in 2018, sức we lực decided vào we were going to go to Nhật Bản, Vietnam. Korea, The vân vân. first Và time trong thời gian này that thì the chúng tôi mayor sẽ of quyết định Los sẽ Angeles thúc đẩy với lại taken Việt Nam. a trade mission to Vietnam. And we went to Chúng tôi Ho có Chi một cái Minh sứ City, mạng để làm việc we với Việt went to Nam. Hanoi, Chúng and tôi you đã đi Hà can see Nội. here some of the fruits of that labor. But it was not just a one-stop trip for us. The work didn't end with the 2018 Đó không phải là một trade cái mission. chuyến đi có một lần chứ trong 2018 đối với chúng tôi.
Going forward, we launched an agreement with the Vietnamese embassy in DC to further strengthen our partnership. We welcomed international delegations, Vietnamese delegations to Los Angeles, Sovico Group, for example. Chúng tôi đã đón chào rất là nhiều những cái đại diện thương mại Việt Nam qua đây. From Vietnam. So probably more interactions with Vietnam than any other country. Có lẽ là có nhiều cái hoạt động với Việt Nam hơn là bất cứ cái nước nào khác. And then of course we all know what happened. There was a global pandemic that really Rồi chúng ta gặp đại dịch. That limited what we were able to do with our international partners. Somewhat. Cho nên nó giới hạn cái chuyện của chúng ta làm việc với lại đối tác quốc tế. Vietnam, very resilient country, resilient economy. I think Deputy Director Lin was being modest because in 2020, Vietnam was one of the only countries that actually continued to grow its GDP. Tôi nghĩ rằng hồi nãy cái vị kia nói chuyện quá khiêm tốn cho tôi thấy là Việt Nam là trong năm 2020 là cái nước duy nhất mà vẫn tiếp tục làm ăn. So we held a virtual trade mission with Vietnam. We weren't going to let Chúng tôi đã có COVID get in những our cái buổi And even over the past year, we've had a couple of agreements with Bamboo Airlines and also with VietJet to bring a non-stop direct flight from Vietnam làm to việc với Los lại Angeles. VietJet và Vietnam Airlines để mang những cái chuyến bay gọi là thẳng từ Việt Nam qua LA. Đây là một cái tiết lộ mới đó. Just be great for both of our communities. You see here also that we welcomed the opening of the VinFast headquarters. You'll hear from one of the VinFast representatives on the panel shortly. And that was one of the largest international investments in Los Angeles in 2021. We also, the Deputy Mayor of International Affairs, former ambassador to the Association of Southeast Asian Nations, Nina Hajigian, she had the opportunity to meet with the Prime Minister in San Francisco just a few months ago, and we greatly welcomed that interaction. Chúng tôi cũng đón chào. So what's next for the relationship? Where do we go from here? We've invested trong tương lai chúng ta sẽ đi về đâu trong cái mối quan hệ này? Building up the connectivity between Vietnam and Los Chúng ta Angeles. sẽ tiếp tục cái mối quan hệ And rất now là we have mạnh giữa the hai phía. Indo-Pacific Economic Framework, which is currently being developed, but these principles are principles that can also help guide our work. And Los Angeles can be the place where we implement the Indo-Pacific Economic Framework, where we pilot some of these concepts and put them into practice. So why is LA an ideal partner for the implementation of the Indo-Pacific Economic Framework? Tại sao Los Angeles là một cái nơi lý tưởng để mà có cái mối quan hệ? There are great market opportunities, unrivaled talent in our workforce. We have mega events coming to LA that I'm sure many in this room are excited about. And we have a great reputation for social and economic, social and environmental impact of companies and innovation. Cái sự ảnh hưởng We về xã also, hội of cũng như là course, môi have a trường. great year-round work-life balance. Chúng tôi cũng So có we've been một cái working on this global brand identity cân bằng for giữa Los làm việc Angeles through a và partnership sống with trong suốt cả năm. a public-private partnership called Global LA. And I invite everyone to explore some of these value propositions in more depth by going to global.la. Not right now, because I'm going to give you a bit of a preview. Tôi mời mọi người tới cái trang nhà là global.la để mà The xem size thêm of nhiều the cái cơ hội. consumer market in Los Angeles is really unparalleled. As I mentioned, the largest city on the west coast of the United States. This is just starting at cái cơ hội a của more thị micro trường level. The ở city thành of phố Los Los Angeles Angeles chúng tôi is có 4 4 triệu million people. người. We had 32,000 new business registrations in 2021. Có thêm More trong địa chỉ riêng năm businesses 2021 là đó có thêm during the 32.000 COVID cái pandemic. cơ sở We thương have mại over mới. 1,000 foreign-owned Chúng companies ta in Los chúng tôi có Angeles. cái diện tích rộng And if you 468, zoom out a 667. little bigger to the Los Angeles County, there are 10 million people, có hàng 5,000 10 triệu người. foreign-owned enterprises, and an $880 billion economy.
cái nền kinh But tế as we all có trị giá know, là Los 880 Angeles tỷ. is sprawling. It's a bit one of our benefits and also one of the detractions. But if you zoom out really to where you can drive within a day, there are 18 million people, $1 trillion economy. That's the third Hãy nhìn ra largest thấy là có gần in 18 triệu the người world ở thành after phố này. Tokyo and New York. And we 1.000 have almost tỷ, 11,000 foreign-owned companies, cái nền 220 kinh tế 1.000 languages tỷ spoken năm here, 2020, năm thứ 3 and trên thế giới. 22 million people in the greater Southern California region. So big place, big opportunities. Đây là for một cái Vietnam. nơi rất là lớn We và cái have cơ hội rất là lớn. unrivaled talent here, and the Chúng tôi không có đối thủ, diversity is nhiều really cái unparalleled. nguồn tài năng không có đối thủ. 180 universities and colleges in the greater LA area. We graduate Rất nhiều more những cái, engineers than any other county in the United States. 180 So cái trường đại học high-skilled workers. và trung học, cũng Four như of là the các trường top dạy 50 nghề ở vùng universities Los are Angeles. here. And while we may not have this reputation globally, LA is the third in the world for research and development. So there's a lot of smart LA đứng people thứ here, ba trên thế a giới lot về of cái vấn smart đề people nghiên cứu probably in this và room. phát triển. That's one of the reasons our workforce is so great. The Chúng tôi có một cái lực lượng innovation lao động that's rất là tốt. here is also, I think, a best kept secret for LA. So we are the 6th best startup ecosystem in the world. We have 15 Chúng tôi có unicorns. cái We've môi been trường named đứng as thứ the number 6 one cho digital những city in America 4 years cái in a hệ row. thống gọi We là publish a khởi lot nghiệp of our data ở trên thế giới. openly for the public to access. So that helps businesses plan their entry into our market. There were $10 billion in startup funding in 2021. So LA has been growing and expanding as a center for venture capital as well. And this is one of the things I'm most excited about. As Đây là you một can trong những cái see điểm mà tôi here, rất là thích this just happened về thành phố chúng earlier tôi. this year. We are the city of champions, Chúng tôi là winning một cái the thành phố 2022 của Super rất là Bowl. nhiều những cái thành công, những And cái that was vô địch. one of the big events that are on the horizon. One of the advantages of doing business in LA and doing business from LA is that you have the eyes of the world on your Một company trong and những on your cái products. thế mạnh để mà làm ăn So ở at LA SoFi đó là Stadium, tất there was cả the mọi người đều chú ý 2022 về cái nơi Olympic này. and Paralympic Games, but we're also going to be hosting the All-Star Game, the base MLB All-Star Game this July. This is a little bit old. We'll Có rất also là nhiều be những hosting WrestleMania, cái sự kiện the lớn sắp sửa US xảy ra, Open sắp sửa diễn ra. Golf Ví dụ Championship. như là những cái FIFA World Cup was just announced. We'll be giải thi đấu hosting that in bóng chày 2026. rồi And then về of course, football, this is all leading up to the đồ 2028 vật Olympic rồi and Paralympic Games. vân vân. So LA is a global thấy đá banh city, nữa. and when you're here, you're connected to the world. We have the number one port in the Western Chúng tôi Hemisphere, có một cái and mối you'll hear gọi from là Maricela kết nối với on lại the quốc panel tế rất shortly. là We have a và top thuận tiện. airport here as well that we're 50 triệu investing $15 người billion into 50 triệu người to đã renovate viếng thăm and to bring vào năm our 2018. public transportation metro line to the airport. Cái And cảng số prior to 1 the ở pandemic, phía we welcomed 50 Tây bán cầu. million visitors to LA. And we Cái are sân now bay số 5 creeping ở back trên up thế to giới that number, năm 2021. but still rebounding. And as I mentioned, the international representation from foreign governments is strong in LA, with over 100 consul generals and honorary consul generals and over 60 consulates. Chúng tôi có rất nhiều những cái văn phòng đại diện So của we các also have a very khối đàm open ngoại and giao của các welcoming nước business ở đây. environment, and I hope the people in this room will help demonstrate Cái that. môi trường làm Can I ăn get rất like a là show of thân hands thiện. of people that are from LA? Coi ai ở Okay. đây ở LA giơ So tay lên coi. those are people you should meet today. Đó là những They người mà can các give bạn cần you gặp. more information than I can Các about bạn all sẽ the được nói benefits chuyện of và được working in LA. nghe But I nhiều think từ you'll họ hơn là find tôi. that companies here are very open to collaboration, very open to partnership, and welcoming of international companies. And these are just a few foreign direct investments in LA Đây là chỉ that là một have số những benefited cái from that open business cái environment. You nguồn đầu have tư an trực tiếp từ Australian nước ngoài manufacturer ở of Los Angeles. EV chargers.
Saytex, which is actually came from Vietnam and is manufacturing denim in Los Angeles. Thí dụ như là hãng Saytex là một cái hãng chính là ở Việt Nam đó. Of the water that normally is used in denim manufacturing. It's one of the greenest textile manufacturers in the world. Los Angeles. Tencent is another company that opened up a 53,000 square foot gaming facility in June of 2021. So you can see here that we're very open to international companies in LA. Mọi người có thể thấy Part of that cái is thành because phố Los that's in Angeles our là culture, rất that's là in mở our rộng đối với people. những cái Again, over 224 mối quan hệ languages quốc spoken tế. here. 60% of Angelenos speak a language other than English. Cái con người cũng là rất là 37% hoàn toàn of quốc our tế. Ví dụ như residents 59% are born abroad. là người And that's almost sống 3 ở times Los the Angeles là national không nói average. tiếng Anh là cái tiếng mẹ đẻ. In terms of what industries international companies are investing in Los Angeles, these are the top 4, and I think that represents some of the companies that have joined us here today. So retail trade, wholesale trade, manufacturing, Đây là cũng là business một and cái professional services. nền kinh tế gọi là quốc tế luôn. Tất cả nhiều cái So this do is từ one nước ngoài area that đóng góp vào. social and environmental impact is one area that is, I think, most directly related to the clean economy pillar of the Indo-Pacific economic framework. And I think it's one of the biggest opportunities for the LA-Vietnam relationship. Cái ảnh hưởng In về LA, xã hội cũng như we've là reduced môi our trường của greenhouse gas Los Angeles cũng emissions rất là by lớn. 36% as of 2020. And we have launched a series of programs, all kind of related to our Green New Deal, which is our sustainability plan to be carbon Chúng neutral tôi cũng like rất Vietnam quan tâm tới by cái vấn đề 2050. năng lượng sạch cũng như là môi trường So sạch. there's a lot of firsts here. I'll just point out a couple. We're the number 1 solar city in the United States, and Chúng we've tôi có been rất the nhiều number thứ 1 đứng đầu. city Tôi for chỉ solar ra một vài 8 điểm. of the Thí dụ past như là 9 chúng tôi là years. đứng đầu về cái We vấn are đề on a mà path to be mà zero solar, carbon on our grid by tức là 2035. tức là những cái We're already năng at lượng about 60%. điện bằng mặt trời á. And we also have the largest solar feed-in tariff program. Chúng tôi cũng có những cái chương trình mà gọi là thúc đẩy cho năng lượng mặt trời lớn nhất. Zero emission vehicles, we have the most commercial EV chargers of any US city. Chúng tôi có gọi là về vấn đề we've committed to being 100% zero những cái emission trạm for sạc our điện bus fleet nhiều by nhất ở trên 2028 nước Mỹ này. and by 2030 for LA Metro. And we've placed an order of 155 electric buses. Maybe you've seen them around town. They're the green buses on the dash lines. Just wanted to point out also the clean and healthy buildings. I know Vietnam is developing many of their urban centers, and this is one area where we also have a great opportunity to build green from the start. Right now we're having to work Tôi on biết a rằng lot là of Việt Nam bắt đầu retrofitting, xây dựng cái but thành phố sạch. also for new Thì đây cũng là một cái cơ construction, hội we're đây. doing it more electric. We've been Chúng ranked tôi the number đã có 1 rất là nhiều Energy những Star cái City cơ in sở như vậy. 2021 for the 9th Từ nước year in a cho row. đến cho tới And những cái we từ have a nước sạch number cho tới of cái programs những to cái help tòa nhà reimburse homeowners cũng như là and cái renters for energy efficiency improvements. cái vấn đề rác thải. And I'll just end on this one advantage is our year-round work-life balance. Chúng tôi luôn luôn có cái LA is a môi great trường gọi place là to work, vừa làm but it's also a great place to live. vừa sống. So we have the Trong suốt năm largest như vậy, chứ không collection phải of là art cái chuyện mà in lúc the nào United làm States, or rồi excuse me, on the cho đã Western rồi mới Coast, được chơi. is the LA County Museum of Art, LACMA. We have more museums than any other city Chúng in tôi the có country. nhiều cái Miles bảo of tàng beaches, hơn tens tất of cả các thành thousands phố of nào khác trên restaurants, 4,000 đất taco nước Mỹ. trucks alone. And you think that's an exaggeration, but that's an actual number. 147 là And of course, our 147.000 weather with the average annual high temperature cái of tác phẩm nghệ 24 thuật degrees ở trong các cái Celsius. bảo tàng của
So with that, I just wanted to say thank you Viết very bằng cái much. chữ I Việt know Nam. we're going to be having a panel shortly, and so I'll welcome your questions and Lát dive nữa thì deeper tôi into sẽ some of ngồi these trong cái areas of opportunity. But we have such a strong foundation, cái diễn đàn and và there's so sẽ much sẵn more we sàng can nhận do lời together, cái and we câu look hỏi forward từ to các bạn. this next phase. Thank you. Christine's presentation has concluded our first part of the program today. Now I'd like to invite Mrs. Christine Peterson again, Mrs. Catherine Nguyen, Mr. Brooke Taylor, Vice President, Government Relations and Strategic Partnership of VinFast, Mrs. Maricela, Director of Trade Development, Port of Los Angeles, and Mr. Tạ Hoàng Linh to come to the stage to start the panel discussion. This session will be moderated by Dr. Ian Williamson. Bây giờ thì tới cái phần gọi là panel discussion, tức là cái khách sẽ gặp gỡ trực tiếp, nói chuyện từng đề tài cụ thể với lại cái lại. Again, my name is Professor Ian Williamson. I serve as the Dean of the Palmer School of Business at the University of California, Irvine. Just about an hour south of một giáo sư của đại học UC Irvine ngồi nói chuyện. The educational system. We heard earlier about how the amount of foreign direct investment and trade, and of course, education is a big part of that. And I certainly should acknowledge the Dean of the Cal State Fullerton Business Schools here. Our two schools are the two largest institutions in Orange County, of which has a very large Vietnamese population. So many of our students have a very strong connection. And I know some of our students or alums are in the room. So it's very, very nice to see that. So I think I'll just jump right in to the discussion. And we've had an opportunity to hear from some of the individuals earlier, but then we'll have others introduce themselves as we go through. We don't have much time, and I want to make sure that we do have time for questions from the audience. And my first Chúng ta không có nhiều thời giờ, cho nên tôi rất là muốn có câu hỏi từ khán giả để mà chúng tôi có thể. And we had a fantastic presentation about some of the exciting things that are happening in Los Angeles. And so this panel is really about making the match. And why is it that, say, Southern California and Los Angeles in particular has the opportunity to do that better than other areas? And so I think I want to start that question, and I'll bring in Ms. Catherine Nguyen, who is the president of the Vietnamese American Chamber. Tôi muốn bắt đầu câu hỏi với cô Catherine, là chủ tịch của phòng thương mại quận Cam. Thank you, Dr. Williamson. Catherine Nguyen with the Vietnamese American Chamber, and one of the key importance of having the actual opportunity to Orange County and LA is that actually a lot of businesses come to LA and Orange County specifically. I want to actually share some key data, if you don't mind, that we were able to sort through. Rất là nhiều những cơ sở thương mại đã tới với lại Los Angeles với lại quận Cam của chúng tôi. Để tôi chia sẻ mọi người một số con số nhé. Outside the country and actually resides here in the United States doing business. Out of that, we identified that the Asian American population, 30% is Asian, and non-Asian only represents 5%. And I'm going to go ahead and I was a little pregnant. Can you repeat that question one more time, just to make sure I don't miss? No, I think you're going down exactly the right path, in that I think there's some unique attributes of not just the size of the economy here, but the makeup of the population that perhaps gives us a cultural advantage in being able to foster trade. The Asian American population is vast. As you can see, in order for us to actually do business, we need to have the cultural understanding or cultural know-how to work with the actual individuals from other parts of the world. So why Orange County and why LA is because of our population outside of Asia. Orange County itself, Vietnamese American, is the second largest population outside of Vietnam in Orange County specifically.
Tôi muốn nói tại sao là lựa chọn Los Angeles hay là quận Cam, là tại vì quận Cam và Los Angeles có một cái dân số gốc Việt nhiều nhất từ ngoài Việt Nam, thì họ sẽ giúp đỡ cho cái vấn đề quan hệ giữa hai nước và cái mối quan hệ làm ăn giữa hai nước. A lot of the parts of U.S. has been growing. The where has been really in San Francisco, Fresno, Orange County, LA, and of course now we've seen a lot of them going down to, I shouldn't say that it's Dallas, but for different reasons. But again, why that's important for Vietnamese companies that's looking to come to the United States is understanding where are the key components for you to establish roots here. Tại sao mà các công ty Việt Nam tới đây nên chú ý là tại vì chúng tôi cái người Mỹ gốc Việt đó là một cái bộ phận quan trọng các bạn nhìn tới. Hy vọng là tôi đã trả lời câu hỏi cho anh là làm thế nào và tại sao tới Los Angeles cũng như là tới quận Cam để mà cho các công ty từ Việt Nam sang làm ăn. Xin cảm ơn. Ms. Marcella, if you don't mind, we heard earlier that obviously the LA port is very, very important. Tôi nghe hồi nãy là những cái cảng của Los Angeles rất quan trọng. Ông có cho biết tại sao là Los Angeles là rất quan trọng? It's no surprise Vietnam is our third largest trading partner here in Los Angeles. And quite frankly, you know, we are the Có thể nói là Việt Nam là một trong những cái nước quan trọng lớn ở đây. We can handle the biggest ships that are coming over. So we can handle the infrastructure that's needed to do those imports. Chúng tôi rất là đủ đầy đủ khả năng để mà lo những cái chuyện mặt cơ sở hạ tầng. So what most people don't know is only about 60% of the goods that enter the San Pedro Bay Port Complex stay within the region, less than 200 miles. Everything else goes by train to reach every single one of our. Mọi người có thể biết rằng là chỉ có 60% là những cái số lượng hàng hóa tới đây, thì ở đây thì còn lại là những số hàng hóa nó sẽ đi từ qua những cái đường khác nhau để đi khắp nơi ở trên nước Mỹ. Có thể nói là đây là cái địa điểm để mà từ đây tỏa ra toàn nhiều nơi trên nước Mỹ. I'd like to get a few comments from Mr. Brooke Taylor, who was the Vice President, Government Relations and Strategic Partnerships for a very exciting company, VinFast. Maybe the question is, why did you decide to focus your headquarters here? Một người đại diện của VinFast, tôi hỏi anh là tại sao anh quan trọng là anh đặt văn phòng ở đây. Để tôi nói về cái trụ sở chính của VinFast đặt ở đây. Năm ngoái thì chúng tôi đã thông báo rằng là chúng tôi sẽ đặt văn phòng ở Los Angeles. Chúng tôi đã thu nhận cả 1.000 người. One, it's an international economy that connects us to the entire U.S. but also connects us to the globe. And two, it is the epicenter. Tại vì quan trọng là tại vì Los Angeles là cái nơi mà có thể gọi là kết nối chúng tôi với lại phần còn lại của thế giới. Đây là một cái thị trường rất là lớn. Chúng ta thấy có rất nhiều những cái chiếc xe điện được chạy ở vùng này. Cho nên VinFast nhìn thấy cơ hội không chỉ là dùng LA, Los Angeles để mà kết nối ra bên ngoài thế giới, mà là thấy được chính thị trường ngay tại đây. Tôi muốn thông báo luôn là ngày thứ 5 tuần này chúng tôi sẽ mở ra khai trương những cái showroom lớn nhất ở đây. Một cái là nằm ở Citadel. Mọi người có thể tới để mà có thể thử cái xe VinFast. Nếu mà mọi người đóng tiền deposit, mọi người có thể mua được chiếc xe. Chúng tôi nhìn thấy đây là một cái sản phẩm giá trị từ Việt Nam. Và chúng tôi thấy mỗi công ty ở Việt Nam tới đây để mà đặt
So earlier we had a văn phòng ở đây. presentation from Ms. Christine and the Director General. Anything you might want to add about the specific opportunities that you see around why LA, Southern California is so uniquely positioned to take advantage of the opportunities? Hỏi cái cô của văn phòng thị trưởng một lần nữa cũng câu như vậy là tại sao thấy rằng là Los Angeles là một cái nơi quan trọng cho Việt Nam làm ăn. And they're also part of the reason why LA is so well positioned, and that is our business associations and our networks. Tôi có thể nói là ngồi đây tôi thấy một số người thì tôi thấy là một trong những cái lý do là có cái hệ thống gọi là kết nối làm việc ở đây. Mạng lưới quen biết của chúng tôi. Đây chính là những con người mà là tạo nên một thành phần là quan trọng cho cái việc mà Los Angeles là cái nơi mà trở thành cái nơi tốt. Đối với Việt Nam thì một cách cụ thể là cái tinh thần làm ăn của chúng tôi. By many others too, and that was something that Mayor Garcetti during the 2018 trade mission was really struck with, was how fast Vietnam is moving. Cái điều mà chính thị trưởng của chúng tôi rất là cảm xúc đó là cái việc mà làm như thế nào mà Việt Nam phát triển nhanh như thế. Thank you. Director General, any other short comments you'd like to share about this? I think we are now in the 21st century, and the Los Angeles area and the west coast of the United States is in another gold rush, and we're coming here to find opportunities in digital transformation, energy transitions, and as a hub of advanced technologies. Ông cũng có nói tới là cái vấn đề. Nói thêm rằng là chúng tôi thì nhìn thấy đây là một cái nơi rất là lý tưởng, là một cái hub, tức là một cái trung tâm. Chúng tôi thấy đây là một cái cơ hội đào vàng lần thứ hai của thế kỷ 21. Đó là tại sao mà VinFast đã đầu tư ở đây, một cái nơi rất là sống động, sinh động, với 200 thứ ngôn ngữ. Nơi mà có 200 cái quốc gia đã tới đây. Chúng tôi cần trao đổi nhiều thông tin để mà giúp đỡ lẫn nhau, cả hai tới với nhau để mà làm việc với nhau. Tôi rất là cảm ơn cái cộng đồng người Việt ở đây, họ rất là tốt, họ rất là giúp đỡ để mà cho cái mối quan hệ giữa hai nước. Những cái quan hệ gọi là xuất khẩu và nhập khẩu. I must admit, I love the framing of the second gold rush in California. That's a fantastic way of thinking about it, and it is fantastic to. Tôi rất là thích cái ngụ ý của ông nói rằng đây là một cái cơn đào vàng thứ hai ở miền Tây Hoa Kỳ. We all know that international trade does not just happen, and it's a reason why it doesn't just happen because there are challenges, there are barriers that have to overcome. And I'd be curious, and we have many business leaders, both from the Vietnam side and from the U.S. side in the audience, who, you know, in the business school, we want individuals eyes wide open. Think about the things you're about to get yourself into, have a plan. So I would love to hear some comments from the panel as to what are some of the challenges that a business in the U.S. thinking about opportunities in Vietnam, or a business in Vietnam thinking about opportunities in the U.S., what are some of the challenges they should be thinking of? What are some of the challenges in forming those partnerships that might exist? Catherine, would you like to start? Thank you for the question. So, the biggest challenges, and I'll speak on both sides. You know, Vietnamese American president, but my career has been corporate banking. So I'll tell you from a perspective of what
you as an individual business to do when you come to the States. It's very important to have your key partners available to you and understand the market you're actually setting yourself into. Understanding the market is one of the most important key aspects because you need to know in terms of what are you bringing to the United States or vice versa. What is the need of the population in here? So I'll give you additional data that Nielsen provided to the chamber. For example, 1.3 trillion is being spent yearly with Asian American dollars. But what are those industries really, what are they spending money in? So as a business owner, you would want to figure out what are those mechanics. I'll give you some. So she gave me the presentation. So housing, for example, that's been one of the key components that people are spending money in America. Another is personal insurance and pension. So something Cô Chủ tịch của Phòng Thương mại Quận Cam đang nói về những cái số liệu mà để chứng minh rằng là tại sao mà nó quan trọng khi mà tới làm ăn với lại Los Angeles. Do you know how to do that and who is the right partner to do that for you? Then you have to have banking because without banking there's no transaction being made, period. So I think one of those most important. Cô nói từng bước một, ví dụ như là các bạn sẽ phải cần kiếm được cái gọi là những cái đối tác gọi là chính của các bạn. Từ lúc đó nó sẽ rất là giúp đỡ trong cái việc mà gọi là từ lập công ty cho tới là nhà băng vân vân. Let us know how we can support and make sure that we will find the right partnership for you within the community, in the Vietnamese American community here in LA and Orange County. So I think that should answer the question in terms of those challenges. Find your key partners. Cô ấy nói rằng nhấn mạnh lần nữa là phải tìm được cho đúng cái đối tác quan trọng nhất của mình khi mà tới đây làm ăn. Identify ways to overcome some of the barriers that might reduce or slow down trade. Any particular insights that you've had in your experiences with VinFast? Anh có những cái thông tin gì mà anh chia sẻ khi mà làm việc với lại VinFast? Company coming from Vietnam, right? It hasn't been the consistent trend in international trade and foreign direct investment. Obviously, having strong partners like the Mayor's Office, LADEC, LA Chamber was very helpful. The other part of it, though, is that I think in a very short time, VinFast has helped to legitimize the idea of Vietnamese companies investing into the U.S. We were with U.S. Commerce Secretary Gina Raimondo last week. Một trong những cái mà thử thách chúng tôi là sẽ phải làm cho thấy được rằng là một cái công ty Việt Nam đầu tư qua đây như thế nào mà thành công. Việt Nam, người ta hay so sánh với Trung Quốc, nhưng thật ra phải nói rằng là Việt Nam là cái nước Nhật Bản thứ hai. Tôi thấy rằng Việt Nam đang đua thật là nhanh tới với lại Nhật Bản và nhiều nước khác. Đối với công ty VinFast chúng tôi thì ông chủ tịch ông có đã từng nói rằng là cái slogan tức là phải làm cho tốt hơn cái đời sống của người Việt Nam, cải thiện cái đời sống của người Việt Nam. Thank you. And Ms. Marcella, any perspectives you might have about some of the barriers, either way, either from the U.S. to Vietnam or Vietnam to the U.S.? I don't see any barriers other than the fact that they're opening up. So when back in 2018, when the tariffs were implemented on China and then China retaliatory tariffs back on the U.S., we saw an increase of trade come in, and Vietnam was one of those countries that took advantage of that. Chúng tôi thấy khi mà có vấn đề thương mại với Trung Quốc thì Việt Nam là một trong những công ty gọi là tận dụng cái cơ hội đó. Họ là một cái công ty, một cái đất nước mà có rất là bền vững để mà có thể làm vấn đề kinh tế với. One aspect, because I do work with Vietnamese companies myself, one thing that you have to really think about, again, banking aspect is the anti-dumping is something that's really big
in a lot of companies from Vietnam, especially when it comes with the food and beverage, specifically the fish and shrimp and also wood. So if you're going to be looking to enter the U.S. market, you've got to be very cognizant of what anti-dumping you're going to have to consider, and counter duty value as another aspect that you have to think about. So challenges, I want to be very honest and very straightforward. These are the challenges a lot of Vietnamese companies are going to have to think about. And I'm sure even vehicle, because America obviously wants to keep their pocket, I'll be honest, closer, you will see something like that happen. So again, find the right partner, understand those type of challenges. Cô này là cô chủ tịch của phòng thương mại quận Cam, người Việt quận Cam, Việt Mỹ quận Cam, lại nhấn lại một lần nữa là nhấn mạnh là phải tìm cho được cái đối tác gọi là quan trọng của mình, cái đối tác quan trọng nhất của mình để mà có thể thấu hiểu được những cái vấn đề. Được làm được như vậy thì sẽ giảm được những cái vấn đề mà nó tốn kém tiền bạc một cách không cần thiết. What are some of the frequently asked questions you might receive from the business community, from either the U.S. or from the Vietnamese business community? Cô thì cô nhận được những câu hỏi gì thường hay hỏi từ cộng đồng thương mại của người Mỹ cũng như là người Việt Nam? I think we get a lot of questions about where the opportunities are. Where do I start is often the next question. And as Catherine said, it's really about finding those partners to get you started. Như là cô Catherine đã nói đó, là cái vấn đề rất là quan trọng là cần một cái đối tác làm việc với mình. Which is one of the larger conglomerates in Vietnam. They own Vietjet, HD Bank, and a number of tourism, real estate hotels. And before the pandemic, they were looking to invest in Los Angeles. The pandemic slowed that down, but they've now opened an office here and have a person here. Sau khi mà đại dịch thì bây giờ mọi thứ đã dần dần quay trở lại và họ đã đặt cái văn phòng ở đây. Những cái công ty mà cô vừa mới đã nói tên tới. So I think where do I start? You kind of have to jump in to get started, and then Catherine also mentioned costs. Cô Catherine cũng có nói tới vấn đề mà chi phí. Cái ông thị trưởng này đã là người mà cắt những cái thuế làm ăn ở trong thành phố Los Angeles. What are the transactional friction that you may run up against in other areas that you won't get in LA because sẽ có những cái vấn đề mà nếu mà làm ăn nơi khác sẽ gặp thì không gặp ở LA đâu, tại vì chúng tôi là một cái môi trường mở rộng. Kể cả những người Việt gốc Việt ở đây lẫn cái đất nước từ Việt Nam. Họ lại lấy một cái ví dụ là công ty VinFast ở đây nữa. Instead of putting a headquarters in a lower cost state that may not be open to EV vehicles, there was a company, Rivian, that wanted to open a manufacturing plant in Georgia, and that plant was protested. So you want to find a place that's going to be. Mọi người nên nhớ rằng là mở một cái có thể là mở một cái nơi, mở nhà máy ở một cái nơi khác có thể rẻ hơn, nhưng mà nó có nhiều vấn đề hơn, vấn đề gì hơn. Thí dụ tôi muốn nói là có một nhà máy nó muốn mở ở Georgia thì bị người ta biểu tình chống. Trong khi đó ở LA là một cái môi trường làm ăn rất là mở rộng, đặc biệt là với những loại xe điện. And the way that you navigate those are so very different than how things are done in Vietnam. I'm asked on a consistent basis from our leadership, please just talk to the mayor, please just talk to the governor and tell them. Tôi có biết rằng là nó có rất là nhiều những cái vấn đề khác nhau. Tôi đã từng nói với là ông chủ tịch là hãy nói chuyện với ông thị trưởng. Legal representation, government affairs, professionals, folks that can help you navigate this. But on the other side of that, what you will find is that if you're able to comply, if you're able to navigate those really challenging rules and regulations, the U.S. government will invest in your company.
VinFast received the largest single tax credit to build our headquarters here. Nhà nước Hoa Kỳ sẽ đầu tư ngược lại các bạn rất là nhiều. Thí dụ như là VinFast sẽ đã được rất là nhiều. VinFast sẽ được nhận được rất là nhiều những cái vấn đề lợi lộc về thuế. Thí dụ như là bên North Carolina đã cho một cái số tiền là 1,2 tỷ để mà VinFast có thể đầu tư ngược lại vào trong cái nhà máy của họ. Một lần nữa tôi nói rằng là các bạn phải tìm cho bằng được cái đối tác chính của các bạn thì họ sẽ giúp cho các bạn phát triển ở đây. So we have, I should acknowledge one, the generosity and hospitality of the Los Angeles Chamber for hosting this event today. Tôi cũng cảm ơn cái Los Angeles Chamber of Commerce, là phòng thương mại Los Angeles đã tạo điều kiện cho cái buổi ngày hôm nay đây. So I'd like to get some sense from the panel. What are some of the things that the chambers, government agencies, and the like, and other professional associations, how can they help support this trade? What can they provide businesses and business organizations? And maybe another perspective is what should businesses be looking to those organizations to receive that might help them in this activity? So obviously the Vietnamese American Chamber, we are, Vietnamese American, and what you want to be able to be is we're here to help bring the resource to you. We have done the vetting. Là một cái cộng đồng người Việt ở đây, chúng tôi hãy nhìn chúng tôi như là một cái chúng tôi giống là một cái nguồn hỗ trợ cho các bạn. Vietnamese American, Vietnamese people. I also have worked with both sides of the fence, so Vietnamese businesses in Vietnam and US businesses. Tôi thì có cả gia đình người nhà, kể cả làm ăn ở Việt Nam lẫn ở đây. Into the market, and if these are the people that we would recommend, and people that we trust will give you a better leg up in terms of expanding in the state, in the United States, early on Orange County. Of course, we also work really close with different organizations. So collaborate with a lot of people. Còn nữa là chúng tôi thì là làm việc với lại nhiều cái hội đoàn khác nữa, từ Los Angeles cho tới quận Cam. Chúng tôi là một cái nguồn gọi là thông tin rất là tốt cho các bạn. We work with all different chambers. So if you want to be able to represent another group of people, that's another great way for us as Vietnamese American, especially the chamber, to help you gap those initial individuals. Nếu mà các bạn muốn có một cái gọi là trình bày với lại một nhóm người này nọ, thì thông qua cái phòng thương mại Việt Mỹ quận Cam thì chúng tôi sẽ tổ chức được những cái vấn đề như vậy. And as the Port of Los Angeles, we offer a service to the business community. Còn ở Los Angeles thì chúng tôi cung cấp những cái cơ hội cho những người làm ăn. Nếu mà các bạn muốn qua đây để mà xuất khẩu hàng sang đây thì nó có cả một cái thế giới để mà các bạn có thể thăm dò thử. Nếu mà làm ăn ở đây thì mà còn nhận được những cái khoản trợ cấp từ liên bang cũng như là tiểu bang. I'll just add that we work very closely with the Vietnamese consulate and with VietTrade. Chúng tôi thì rất là gần gũi với lại tổng lãnh sự của Hoa Kỳ cũng như là tổ chức. Because he has really been the force behind this U.S.-Vietnam Business Forum year after year. And so we really look to our VietTrade partners for referrals. If a company comes and wants to meet with the city through the consulate and through VietTrade, that shows us that they've already been vetted and supported by the Vietnamese government. So that gives us a lot of confidence in. Khi mà mọi người nói chuyện qua với lại cái tổ chức VietTrade thì họ đã có sẵn cái hỗ trợ từ phía chính phủ, cho nên là chúng tôi rất là yên tâm. Can
to add one more thing too, because a lot of US companies Tôi muốn out there thêm một are ý ở đây. Vietnamese companies, American Vietnamese company looking to expand into the Vietnamese market, and it's really important. Like you mentioned, and Tan has been a good friend of mine for 5 years now. We've been working really closely to make this happen, and I'm very thankful to be here because of him as well. But one of the key component for any US company is to make sure you also partner up with the right people, and having Tan here and his group is the most important person you have to bring your business overseas, because there's another web over there too that you have to get used to. But as you can see, a lot of Vietnamese companies or US companies are coming to the chamber asking, I'm really interested in learning what are the raw materials that I could be using in Vietnam. And also, as you can see, what's happening with China, a lot of manufacturers are starting to move over to Vietnam, especially for furniture and different parts. Tôi thấy có nhiều cái công ty đã bắt đầu di chuyển từ phía Trung Quốc sang Việt Nam, ví dụ như là những công ty về đồ gia dụng, đồ furniture, đồ nội thất. Hãy tới với chúng tôi sẽ kết nối các bạn đúng chỗ. Director General, anything you might want to add to this? Sure. We have in this program we have 20 business enterprises, and they travel all along the west coast of North America. And we find in every city that we visited opportunities, and we ask our commercial counselors and trade representatives to work with each other from Mexico to Canada and Los Angeles and San Francisco to help businesses from both sides, locals and Vietnamese as well, connect them together and connect them with the Vietnam manufacturers who do not have the opportunities to join our delegation. So it is our responsibility and our strategy that we plan more and more business delegations and help the two sides connect and explore the. Đó là cái nhiệm vụ trách nhiệm của chúng tôi, là hỗ trợ cho hai phía để làm việc với nhau, để mà and that can be both in terms of the expertise, but also we do quite a bit of work where we actually try to get our students exposed. I know in our business school we take students to Vietnam as part of their program, and I think it's just about making people aware of the opportunity. So I think there is definitely support there given, and a justifiable reason to be excited for the opportunities. We have a little bit of time, and so what I thought I might do is open it up to questions from the floor. And were there any questions that individuals would like to ask our panelists? I think you have a unique opportunity of a great collection of wealth of expertise. Yes, please. Yes. You need a mic or no? Thank you. I'm from PhoBolsaTV from Orange County. And I heard the question for this gentleman right here. I heard that you mentioned that you appreciate the help from the Vietnamese community in the business between the two countries. Can you be specific that what is the specific that you really appreciate from the Vietnamese community? From the beginning of the relations, when we signed the bilateral agreement, a number of Vietnamese Americans come to our trade office and work very closely to promote every opportunities they see, and it helped really helped when at first not many Vietnamese enterprises knew about the American markets. It is a whole new world for them, and Vietnamese Americans people really help them to introduce them to different connections, to the right people, to the right enterprises in the U.S. And it is the trend continues up until now. So when we have a
volume of import and export turnover between our two countries up to more than 100 billion US dollars. We really have to appreciate all people who make their contributions from the early beginnings of the trade relation between our two countries. And also, I really appreciate Vietnamese American who helping Vietnamese at home to go through the COVID difficulties during the last 2 years. They contribute their all the resources, all the medical equipment, etc., to the people at home, together with the assistance of the U.S. government. So it really helps when we are in need, and it is what I highly appreciate. Thank you. Do we have other questions for the panelists? Yes, please, right here. I can talk loud. I think working in the startup and technology ecosystem, as we know, is growing and thriving here in Southern California. With the given entities that are here and the structures in place, how do you best advise or recommend whether it's a Vietnamese American startup that is looking to expand to Vietnam, or a Vietnamese company that's looking for investment dollars or expanding here? Are there any given processes or systems in place that are not formal, but who would a person go to as far as that goes here? Câu hỏi với lại cái cô hội trưởng phòng thương mại hay là mọi người rằng là những công ty từ người Mỹ của Việt vào Việt Nam, cũng như ngược lại công ty Việt Nam qua Mỹ thì có những cái cách như thế nào? Tôi cái phần mà tôi hỏi cho một viên chức thì lát nữa tôi sẽ dịch sau. Catherine, I met you for the first time today. So we are still, you know, LA is an amazing place in that the network is always growing and expanding, but we will get you to the right place. One thing that we are also looking to do, hopefully within the next year or so, is to have the Vietnamese Chamber of Commerce open up its first foreign office here in Los Angeles. That would be wonderful. We would also really hope to bring an office of Viet Trade here to Los Angeles to have more permanent government representation here in LA. So we are looking to build up those connectivities and representations here in LA, but I would say any one of us. If I add a little bit about that. So there's also incubators that there's, you know, on both sides of the fence, so that a lot of times, you know, I'm going to, again, put two hats. I have two hats I have to wear sometimes. So in terms of businesses, there's a lot of different startups that comes through. And, you know, LA happens to be one of the biggest startups actually outside of Silicon Valley. So technology, it depends on what kind of startup you're looking at, right? So to start could be a very broad question. Startup technology, what kind of startup you're looking at? In that case, then we could kind of, you know, through the finance world, there's a lot of different ways that we connect you with the right person that's looking to potentially invest in that, whether it's, you know, angel investor, visa, whatnot. But we have to understand the mechanics behind it. So I hope that kind of answers your question in some way. And I do want to piggyback on one thing I forgot to say earlier. So, you know, obviously, Kelsey Fulton and UCI has been a great partner of the Vietnamese American Chamber, and there's actually a few programs we're talking about that's going to help a lot of businesses here that are looking to understand, you know, leadership here, or even, you know, research on certain things that you need. Please come to us, because we are working really closely with the universities to give you those pretty much free information that's going to help build your business. So please come to us. You have a great partnership, and we want to be there to help you grow your business. That's the Chamber's goal, is to really help bring resources to the Vietnamese community, both overseas and here, and give you resources that you don't have a chance to get elsewhere sometimes. So, sorry, just a plug. Sounds great. Other questions we might have for the panel? Yes, please. First of all, thank you. Sorry.
That's all right. I can speak less. So, I think really the question is if you're looking at. Thank you. Strategic priority areas. I would love to hear what the 3 areas where we'd like to see the trade happen in the next 3 years, next year or 18 months. Love to hear from the U.S. side or the LA side, what are the priority areas where you'd like to see the growth and the trade happen. And from Vietnamese side, I think you're seeing this shift from the nature of the industries in the past 3 years. If I look at, I would love to hear the 3 priority areas where you'd like to see the business growth happen from a Vietnam perspective. Thank you. I go first, okay. I think after COVID, the world is restructuring all the global value chain, and we see opportunities in participating or designing in those global value chain, and Vietnam is becoming a manufacturing hub of Asia, and I think with investment, increasing amount of investment from the U.S. to Vietnam, there are many opportunities for American companies, big, small, and medium size, to Vietnam, and participating in those in global value chain, and also Vietnam is in the transitions. Energy transition process, and investing in those process is a good partnership. Việt Nam đang chuyển đổi từ cái năng lượng sang năng lượng xanh, nên tham gia vào cái tiến trình đó là một cơ hội. Rất là nhiều người trẻ khởi nghiệp ở Việt Nam. Họ hiểu được là phải viết cái lập trình như thế nào. Business models that can facilitate the cooperations between U.S. high tech and Vietnamese partners. So I really appreciate all the assistance of Chamber of Commerce, U.S. Chamber of Commerce, ASEAN Business Council, and also the Chamber of LA and local chambers in here who are assisting, connecting business together, connecting people together. Maybe from the U.S. side. I would say the 3 areas. Tôi muốn nói là tới 3 cái lĩnh vực. Heard Mr. Lin already mentioned these, but diversifying supply chains, so advanced manufacturing, and that really gets to the Tôi muốn nói là hãy gọi là đa dạng hóa cái nguồn cung. Tất cả những cái gì mà liên quan tới cái vấn đề năng lượng sạch, chuyển đổi năng lượng sạch, đó là một cái hết sức là cơ hội rất là lớn, có nhiều công việc. Just to add, the digital transformation, absolutely anything tech. Cái vấn đề gọi là chuyển đổi về về digital cũng là một cái câu hỏi lớn. Chuyển đổi số. Los Angeles and Vietnam, and especially ecotourism, so doing it sustainably. Cái vấn đề gọi là du lịch mà môi trường cũng là một cái cơ hội. Any other questions? If not, I'd just like to take the opportunity to thank our panel. Nếu không có ai đặt câu hỏi nữa, tôi cảm ơn. Knows who to follow up with. Did you have a comment? Yes, please. I did. I just wanted to end on one note here, which is, in 10 years' time, millions of Americans are going to be driving a Vietnamese-made EV, and it will become. Tôi muốn nói rằng là 10 năm tới thì cái việc mà người Mỹ sẽ lái đầy những chiếc xe made in từ Việt Nam, xe điện là chuyện rất là bình thường.
please join us on Thursday. Hãy mời các bạn hãy tham gia với chúng tôi vào thứ năm này ở Santa Monica. Sẽ có âm nhạc sống, rồi có những celebrity, tức là những ngôi sao ở đó nữa. Đây là những cái gì rất là đặc biệt nha. Chỉ có một công ty về xe điện vào tới Mỹ hiện nay, và trong 10 năm tới sẽ thấy là nó sẽ rất là bình thường khi mà nhìn thấy những chiếc xe điện Việt Nam chạy trên đường phố Mỹ. Tôi muốn mời các bạn là những cái khách mời đặc biệt là vào thứ năm tới đây ở Santa Monica. Ms. Christina Peterson from the Director of the International Trade and Investment Office of LA. We have Ms. Catherine Nguyen, President of the Vietnamese American Chamber of Commerce. Mr. Brooke Taylor, who was the Vice President of Government. Ông nói cảm ơn những người khách mời. Ms. Marcela Di Gregorio, Director of Trade Development Port of LA, and Director General Europe American Markets and Ministry of Trade in Vietnam, Mr. Ta Hong Lee. Can we please welcome our panelists for sharing their insights with us today. Thank you very much. I'll pass it back over. I want to take a picture of all the panelists today to keep it a good memory. Everybody smile. 1, 2, 3. Perfect. Thank you. One more. Can I take one more picture? Perfect. Thank you so much. Very good job. Thank you so much, panelists. We had a very insightful panel discussion today. Như vậy là cái buổi trình bày tạm chấm dứt, và bây giờ thì họ sẽ có những cái buổi gặp gỡ đối tác với nhau trực tiếp. World Trade Center to deliver the closing speech. Appreciate it. Good afternoon, everybody. I'm just going to take this. Again, my name is Stephen Chung, the president of the World Trade Center Los Angeles and the chief operating officer for the Los Angeles County Economic Development Corporation. Delighted to be here today. I just want to thank the Consul General's office and the Ministry of Industry and Trade, and also Mayor Garcetti's office for hosting this really wonderful event to really educate both sides in terms of how do we do business. And of course, to thank the Vice Minister for his great support of the relationship between Los Angeles and Vietnam since he signed the MOU on behalf of Viet Trade during our 2018 trade mission, where the Los Angeles delegation went to Vietnam to really learn about the opportunities. And since then, that relationship has flourished. So these kind of relationship and these kind of conversations are so important. I want to thank the esteemed business leaders for your enthusiasm for Los Angeles and making time to meet with us today and explore the future of other partnerships are available. I especially want to acknowledge the support of Maria Salinas and also from Martin, who you heard of earlier today from the Los Angeles Area Chamber of Commerce for hosting this event and for the great work that they've been doing to support international trade and the relationship building between international communities. So today, we mark the 27th anniversary of diplomatic relations between our two countries. And while a lot has changed since we celebrated the 25th anniversary, we continue to strengthen our trade and investment ties, support people-to-people exchange and connections, develop strategic bonds, and also collaborate on humanitarian issues. As a great example of what happens when we work together, as you heard earlier, especially what we want to highlight is VinFast, right? You guys have all heard of the great relationship. That conversation started early on as VinFast was exploring. Ví dụ rất là rõ ràng cho cái việc làm việc giữa hai phía chúng ta, đó là công ty VinFast. Put together to really bring these international trade opportunities here to Los Angeles. Over 1,000 jobs will be created right here in Los Angeles.
trên 1.000 job công việc đã được tạo ra từ công ty này ở đây, tại thành phố Los Angeles. In 2 months, 772,000 jobs. 2 years later, we're still 280,000 jobs short of where we were before COVID. So there's a lot of work that we need to do, and how we can grow these jobs are to work with international partners and make sure foreign direct investments coming to Los Đã có rất là nhiều những cái công việc đã mất đi sau cái đại dịch, cho nên là chúng tôi có làm việc rất là nhiều với lại những cái công ty quốc tế, mà Việt Nam là một trong 5 nước đứng đầu trong cái vấn đề thương mại với thành phố Los Angeles của chúng tôi. They opened their headquarters here in Los Angeles, but the thing is they were able to move to North Carolina for their manufacturing center that will create over 7,000 jobs. Combined together, that's over 8,000 jobs for the United States. That's fantastic. This is exactly what a win-win situation should look like. So we hope to continue these conversations directly with all of you to make sure that we have these dialogues and find these opportunities so we can grow. I appreciate the question from the gentleman earlier asking which industries are we going to be growing. We have to be targeted in our approach and make sure that we're able to share these best practices and best experience. So the exchanges that we have today and also future partnerships, meetings and work that will follow will help support the development goals to which we're both committed. So for the Vietnamese companies interested in doing Los Angeles continues to be an exciting and open place to expand into the U.S. and also the North American markets. So we look forward to working very closely with you in the coming years to make sure that, as Brooke was saying, in the next 10 years, you're going to see a lot more Vietnamese EV companies. But hopefully it's just more than EV companies. All sorts of Sẽ có rất là nhiều những cái công ty về xe điện từ Việt Nam trong thời gian tới, và hy vọng còn nhiều công ty khác nữa. Thank you. Thank you so much. And next we're gonna go to the very important part of today's event. We're gonna have a one-on-one meeting between the Vietnamese tới nữa thì chúng ta sẽ có những cái phần rất là quan trọng, đó là gặp gỡ giữa các đối tác, công ty với nhau. The boardroom and have and I wish you a very successful interaction. Thank you. Anh phỏng vấn nó một câu được. Phỏng vấn chắc anh cũng phải đi bây giờ ấy. Chắc là chụp ảnh xong cái anh đi luôn anh nhỉ? Một câu. Phước đồng chí nhiều. Dạ, muốn phỏng vấn ông Thứ trưởng Bộ Công Thương, nhưng mà họ chụp hình xong họ đi ngay. Chúng ta thấy có ông Nguyễn Trác Toàn và ông Thứ trưởng Bộ Công Thương. One, two, three. One, two, three. Okay. One more, please. Có gì anh Lia đúng cái
lỡ tôi kịp. Là có người quay, có người quay mình. Bên kia thì chúng ta thấy ông Nguyễn Trác Toàn cũng đang bận rộn nói chuyện với lại các khách mời. I'm the Chief Operating Officer. What do you feel about the meeting today? PhoBolsaTV from Orange County. I'm happy to see that after 3 years we're all back together and getting just meeting and making this a reality. As I said, Vietnam is the 3rd largest partner from Asia, and we really have to continue the trade relationship with Vietnam and LA, and happy to see so many companies here today participating. What do you see the near future of the relation between the two countries in terms of business and investment? I think it's only going to be strengthened even more from what we have seen. We are seeing clear examples of collaboration, and we just want to see that increasing. And for LA, it's very important. I think for Vietnam, the same. So very excited to see the opportunities that come up. There's a lot of Vietnamese company from Vietnam wanting to come here. You probably know. What can you say to? What can you tell them from here in Los Angeles? Well, the first thing that I can share is that we're open for business, and we welcome all these companies to work with LA. We're happy to help them out in any way they can. I know that the initial step might be a little bit complicated, but we saw from the panel today, we have the city of LA. Christine Peterson has done an amazing job. The chamber here is really to help. So please talk to us, come talk to us, and we'll be happy to help and let you know what you have to do in order to establish yourself in LA. Thank you so much. Thank you. Anh cho biết là cảm thấy như thế nào về cái buổi gặp gỡ ngày hôm nay? Thì sau hơn 3 năm, khoảng 3 năm là bị gián đoạn bởi dịch Covid-19, thì hôm nay đoàn về phía Việt Nam thì cũng đã tổ chức đoàn, mà tôi nghĩ rằng quan trọng nhất là với sự tham gia của hơn 20 các doanh nghiệp Việt Nam từ Việt Nam. Đồng thời là cũng là một số các doanh nghiệp của Việt Nam đã có sự hiện diện ở tại Los Angeles, ở California. Thì chúng tôi thấy là cái sự quan tâm của các doanh nghiệp của Hoa Kỳ đối với thị trường Việt Nam rất là lớn. Và chúng tôi cũng thấy rằng có rất nhiều những cái lĩnh vực mà hai bên có thể hợp tác. Ví dụ như là lĩnh vực về chuyển đổi năng lượng, công nghệ sạch, rồi sản xuất xanh, bền vững, rồi là trong các lĩnh vực về thực phẩm, rồi chế biến thực phẩm, các sản phẩm về nông nghiệp, thủ công mỹ nghệ. Đấy, và bà phó thị trưởng thứ nhất của thành phố Los Angeles thì cũng đã nói với tôi như vậy, và cũng rất mong là giữa hai bên, giữa Việt Nam và Los Angeles cũng như là California và Hoa Kỳ nói chung ấy, thì còn có rất nhiều cái cơ hội và dư địa để chúng ta hợp tác. Vì hiện nay thì sự tăng trưởng về thương mại giữa hai nước thì rất là nhanh, nhưng mà chúng ta vẫn còn rất nhiều dư địa để phát triển. Ông đánh giá như thế nào về cũng đánh giá cũng như trông đợi gì về các công ty của người Mỹ gốc Việt ở đây nói riêng và cộng đồng người Việt ở đây nói chung trong cái mối quan hệ thương mại giữa hai nước ạ? Tôi nghĩ rằng là các doanh nghiệp ấy, người Việt Nam ở tại khu vực California nói chung cũng như là tại thành phố Los Angeles nói riêng ấy, thì đây là những doanh nghiệp mà cũng đã có cái kinh nghiệm, và quan trọng nhất là hiểu rõ
về thị trường, về sản phẩm mà các doanh nghiệp của Việt Nam từ Việt Nam mà có thể xâm nhập được. Và cái thứ hai ấy, là đối với nhiều doanh nghiệp Việt Nam thì cái cản trở về địa lý, cản trở về ngôn ngữ là một số những cản trở rất lớn đối với doanh nghiệp Việt Nam. Thì khi làm việc với các doanh nghiệp người Việt Nam tại đây thì đấy cũng là có cái thuận lợi hơn khi làm việc với các cái doanh nghiệp của Hoa Kỳ. Và chính vì vậy chúng tôi cũng rất là khuyến khích và cũng mong muốn là có cái sự tăng cường hơn nữa cái sự kết hợp giữa các doanh nghiệp Việt Nam và các doanh nghiệp người Việt ở tại khu vực này. Cảm ơn rất nhiều. Chúng ta vừa mới nghe ông Thứ trưởng Bộ Công Thương phát biểu rất là rõ ràng về cái đánh giá của ông Ngô Thanh Hải về cái đánh giá của ông đối với lại cái buổi ngày hôm nay, đặc biệt là về cái tiềm năng cũng như là cái vấn đề của các cơ sở thương mại gốc Việt, các công ty gốc Việt và cộng đồng gốc Việt nói chung. Bây giờ đây thì không biết là có nên tiếp tục một số những phỏng vấn nữa hay không. Có lẽ là cần một số phỏng vấn nữa các vị đối tác hôm nay ở đây thì chúng ta sẽ tiếp tục nói chuyện. Và một khuôn mặt rất là quen thuộc đó là anh Alan Ford. Có thể em vào trong đây xem anh. Chào quý khán giả của PhoBolsaTV. Cảm ơn anh Lân tới đây hôm nay để dự cái buổi expo giữa Mỹ và Việt Nam. Thì hồi nãy em định hỏi đó những cái câu hỏi rất là khó nhưng mà thấy nó hơi nhạy cảm nên không muốn hỏi. Có thể hỏi câu gì? Bây giờ thì hỏi được rồi. Ok, nhiều người mà họ đi vô cái buổi event bữa nay đó thì họ có cái sự ủng hộ là họ đồng ý với cái vấn đề mà Việt Nam với lại Mỹ nó trading với nhau. Nhưng trong cái số người Việt kiều hoặc là những cái số người Mỹ thì họ không có muốn nước Mỹ làm ăn với lại một cái nước cộng sản. Đó thì câu hỏi của em với lại những người panel đó là đối với họ thì họ sẽ trả lời sao nếu mà những người đó là những người against cái vấn đề đó. Thành ra là chưa có hỏi được câu đó thì chắc là hy vọng trong tương lai anh Alan Ford sẽ có dịp. Anh thấy cái buổi hôm nay như thế nào? Em thấy nó ok, tại vì cái quan trọng của tụi em đó là tụi em muốn cho cái sự làm ăn của những cái người doanh nghiệp họ làm ăn chung với nhau để họ giúp cho những đồng bào giữa hai bên nước, giống như là Việt Nam đem qua cái hệ thống xe điện VinFast qua Mỹ, đào tạo lên cả ngàn mấy công việc ở đây thì cho dân Mỹ có một cái cơ hội để họ có thể có việc làm. Và riêng về người Mỹ thì họ đã đầu tư khoảng 100 tỷ ở Việt Nam thì để cho những cái người Việt Nam mình, dân Việt Nam mình có cơ hội để họ làm ăn, để họ cho đời sống của gia đình của họ tốt hơn. Đối với em đó thì cái chuyện chính trị có thể mình bỏ qua một bên. Cái này là một cái trading giữa hai nước và đã có nhiều năm rồi, nên cái sự nhạy cảm mà của những người giống như là ở Bosa đi thì họ sẽ nói lên cái vấn đề là Việt Nam với Mỹ không nên làm ăn chung với nhau tại vì đây là những nước cộng sản đó. Thì cái đó là một cái vấn đề rất là nhạy cảm, thì cái đó có thể là trong một cái chương trình gì đó anh Lân có thể nêu lên rồi có thể đem khía cạnh của hai bên, rồi có thể họ nói về cái khía cạnh đó. Nhưng mà đối với em chắc chắn sẽ mời Alan để tham gia chương trình đó nhé. Cảm ơn anh. Yeah, thank you. Thấy cái sự trình bày giữa hai phía đó thì Alan đánh giá như thế nào về cái tiềm năng trading, cái tiềm năng thương mại giữa hai phía với cái sự giới thiệu của kể cả phía Việt Nam lẫn phía thành phố Los Angeles? Đối với em đó, em quan trọng là nếu mà cái trading nó quan tâm tới cái vấn đề mà environment là cái môi trường. Giống như VinFast đem qua những cái xe điện đi thì cái đó là một cái môi trường rất là tốt cho cái thị trường của Mỹ và cả thế giới luôn. Và Mỹ cũng vậy, Mỹ đem những cái green technology về Việt Nam giống như là solar hay là wind power hay là những cái biomass, những cái technology mới để cho cái môi trường của cả nước mình. Bây giờ anh thấy không, giống như bây giờ anh về thành phố Sài Gòn đi, anh thấy xe cộ mỗi lần anh ra đường anh phải bịt mặt mà không có bị mũi, những cái mà bụi bặm nó vô, nó hít thở vô nó rất là ảnh hưởng cho cái cơ thể của mình. Thì Alan muốn là sau này mong rằng đó là cả nước mình có những cái chính sách của chính phủ có thể thay đổi những cái vấn đề đó cho cái người Việt mình có thể sống một cái sống an lành và không có bị ung thư phổi hay ung thư cái này cái nọ. Đó thì cái môi trường đối với anh là quan trọng nhất. Thì nếu mà những cái product, những cái sản phẩm gì mà quan tâm tới môi trường hoặc là cho sức khỏe, đời sống con người, cái đó là ủng hộ. Cảm ơn anh rất nhiều. Đó là anh Alan Ford.
Tuần hả? Thôi này. Đây nè đưa ông bị đang live á, đừng có chạy ra. Bây giờ thì chúng ta có một nghị viên hả? Phải nghị viên không? Nói mới biết. Phải nghị viên không? Em là nghị viên. Một số gọi là cử tọa gốc Việt ngày hôm nay tham dự ở đây. Chúng tôi thấy có bạn rất là quen mặt mà ở quận Cam lên và hai người từ Oregon. Chúng ta hỏi đôi chút, em có thể giới thiệu đôi chút về cái cơ sở của các bạn cũng như là qua với cái tinh thần như thế nào? Dạ, em là Catherine Lâm, em cơ sở là Bambusa. Em cũng là đi theo cái chức vụ của ủy viên của bang Oregon, Port Portland Commissioner. We here tới đây để học hỏi thêm cho bang. Thế thì tham gia ngày hôm nay thấy cái sự trình bày của cả hai phía Việt Nam cũng như là ở Los Angeles thì hai bạn thấy có cái tiềm năng gì hay là cái khả năng phát triển gì nói chung và cũng như là có cái gì mà có thể là nghĩ tới đó riêng của cái cơ sở của mình hay không? Dạ, tụi em thì nói chung là khi mà bang Oregon có xúc tiến tới để phát triển cho kinh tế tại bang Oregon sau Covid thì cô có chú ý tới Việt Nam vì hồi năm ngoái vừa bang Oregon với Việt Nam đã trade over 2 tỷ đô thì bên bang thống đốc và bang rất là khích lệ và bổ nhiệm cho em có thể học hỏi thêm để đem những cái cơ hội mới tới cho bang Oregon. Và còn về bên công ty của Bambusa thì mình là nhà hàng Việt Nam cho nên cái gì mà nó quan trọng và nói về cái văn hóa mình đó là gạo, là cơm, mình không thể thiếu cơm được, đúng không? Cơm với nước mắm là hai thứ rất là quan trọng trong cái văn hóa mình thì tụi em có sức nhập cảng một loại gạo cho Bambusa từ Cát Lái và khách hàng rất là chuộng và tụi em rất là thích. Anh có bổ sung gì không? Như là Catherine nói cũng trọn vẹn, cũng cảm ơn anh đã có em dịp tiện để gặp cùng với anh với đây. Thì nói chung thì mình đến một cái buổi họp như vậy cũng rất được khích lệ, thấy được nhiều anh chị em là cũng là cùng có một ý tưởng đó làm sao mình có thể là học hỏi thêm để mình có thể đó là có những cái idea nào mình có thể đó là mình exchange với nhau, trao dồi với nhau về cái technology, về trade, về business, cũng rất là khích lệ, thấy được rất là nhiều người đến đây. Thì nói chung thì mình networking ở đây cái quan trọng thì mình làm gì làm phải có là build relationship trước đã, đó là cái quan trọng nhất. Có nghĩ rằng là sẽ có những cái buổi như thế này, tức là thay vì là phía Việt Nam họ tổ chức ngay Los Angeles, trong tương lai tổ chức một cái buổi nào đó ngay ở Oregon hay không? Cảm ơn anh hỏi câu đó. Thật sự vì bang Oregon so với LA rất là còn nhỏ và tụi em cũng rất là mong muốn có được cơ hội để phát triển cho bang. Đó là một cái ước mơ. Dạ. Cảm ơn hay. Nhỏ mà có vỏ nha. Nhỏ mà có vỏ. nhỏ mà có nhiều weed. Phải không ta? Tiểu bang nghe đồn thôi, sẵn hỏi luôn, cái này không phải liên quan tới cái vụ này nhưng mà nghe liên quan tới Oregon là nghe đồn bây giờ là Oregon là được bán hoặc là được hút thoải mái, không cần phải liên quan tới medical, có phải không ạ? Hút hoặc là bán thoải mái cái gọi là lá cần sa. Có ai rành không? Cái chuyện đó thì là nghe là chuyện là tin tức xưa rồi anh ơi, cái đó lâu rồi. Gật đầu. Vậy thì đó là cũng là một cái điểm đến, điểm hẹn của nhiều người nếu mà yêu thích môn thể thao này. Xin cảm ơn hai người rất nhiều. Dạ. Cảm ơn. Chúng ta sẽ tiếp tục theo dõi cũng như là nghe những ý kiến khác nhau từ những người tham gia ở đây.
Và một nữ doanh nhân trẻ gặp lại cũng quen. Cô này thì đã từng gặp ở một cái sự kiện trong cái thời Covid, mọi người rất là nhiều người phải ở nhà, nhưng những người can đảm mới ra ngoài thì đã thấy cô này, một doanh nhân gọi là lúc đó là hình như là tặng cũng như là bán các loại khẩu trang hoặc là các loại mà che mặt á. Em nói tiếng Việt được không? Jennifer kính thưa quý vị, và Jennifer cũng biết nói tiếng Việt, nhưng mà cũng xin lỗi nếu mà Jennifer nếu nói vài chữ sai. Đúng rồi, hay quá, dạ được rồi. Jennifer nói lại cái công ty của mình cho mọi người nhớ lại đi. Thưa quý vị, Jennifer là đại diện cho công ty mỹ phẩm Forever Beaumore. Dạ, headquarters của tụi em là ở San Jose và OC. Thế thì hôm nay thì Jennifer làm sao biết được cái sự kiện này, rồi tới với lại cái trông đợi expectation gì? Dạ thưa quý vị, Jennifer cũng là một đứa mà đã lớn lên tại Mỹ, sinh ở Việt Nam, lớn tại Mỹ, và để tiếp xúc với cộng đồng là một cái activity mà Jennifer rất là may mắn được có thể ra mặt với cộng đồng và có thể giúp lại cộng đồng. Thì đối với Jennifer đó, để mình giúp lại những thế hệ sau này và những thế hệ đã đi trước mình là cũng là một chuyện quan trọng. Thì Jennifer tới ngày hôm nay cũng là từ những anh chị mà Jennifer biết trong community, để coi cho cái future của những thế hệ sau này mình có những câu hỏi gì. Jennifer biết là cái ngày hôm nay cũng là một cái sensitive topic, và Jennifer cũng hope là Jennifer có thể tôn trọng cái history của mình và đồng thời cũng tôn trọng những cái opportunity sau này Jennifer có thể mang lại cho những thế hệ sau. Hỏi gọi là hơi khó hơn tí xíu nha. Jennifer nói là cũng biết ngày hôm nay là một cái buổi là sensitive topic, tức là một cái buổi nói chuyện nhạy cảm. Nhưng mà mình nghe thấy hôm nay hai phía từ Việt Nam phía Mỹ toàn nói chuyện làm ăn không à, tỷ này tỷ nọ không mà, thế thì nhạy cảm là ở chỗ nào? Thưa quý vị, làm ăn và business là mang rất là nhiều câu hỏi cho tất cả cộng đồng, cộng đồng bên Mỹ và cộng đồng bên Việt Nam. Nhưng mà Jennifer cũng hiểu biết là có những thế hệ trước Jennifer thấy một cái sensitive làm ăn là cũng một cái sensitive topic, nên Jennifer mới muốn tới đây để học hỏi thêm. Hiểu rồi, chắc là Jennifer muốn nói rằng là mặc dù là làm ăn nhưng mà những thế hệ trước có thể vì là cái vấn đề, cái quan điểm đối với lại phía Việt Nam hiện nay, cho nên nó vẫn còn là nhạy cảm đối với lại trong cộng đồng, đúng không? Dạ. Thế thì thôi thì để cái chuyện nhạy cảm qua một bên để dành nói sau. Cái chuyện mà chuyên môn đó thì thấy hồi nãy thấy bên Los Angeles trình bày cũng như là phía Việt Nam trình bày những con số, không biết là lúc đó Jennifer có ở đây có nghe hay không, thì thấy nó cái tiềm năng nó như thế nào giữa hai phía, đặc biệt là trong đó có những công ty của người Mỹ gốc Việt ở đây. Anh có thể hỏi lại cái câu hỏi đó. Sorry, dài quá, xin lỗi. So you hear both sides presenting a lot of impressive numbers. What do you think of the potential for the businesses, especially the Vietnamese American company within that picture? Nói tiếng Việt nha. Dạ, thưa quý vị, Jennifer sẽ cố gắng nói tiếng Việt. Jennifer cũng là trong về ngành import-export, và Jennifer nghĩ là cái opportunity để grow như nước Mỹ là một nước rất là lớn và nó có rất là nhiều competitor, và cho thế hệ của Jennifer đó thì mặc dù mình work hard đến mức nào đó thì nó cũng có những cái obstacle mà mình không có compete với là những người mà đã sanh lớn lên tại Mỹ và cũng là người Mỹ nữa. And so Jennifer nghĩ đó là những câu hỏi này nó có thể giúp cho những người mà Vietnamese American grow much faster and much quicker. So đến mình phải compete với lại không có những cái support này. So just to answer in English, so hopefully it's more clear và hopefully anh có thể giúp em translate lại. Nghe rõ mà, Jennifer nói như vậy là cũng là hiểu rồi. Thế thì hôm nay thì nó nằm ở Los Angeles, một cái cảng biển rất là quan trọng. Còn Jennifer thì ở San Jose, có nghĩ rằng là sẽ có một buổi nào đó như thế này ở San Jose không? Trong tương lai. Yeah, hopefully Jennifer thấy là
có rất là nhiều người trẻ mà cũng lớn lên sinh ở Việt Nam hay là người Việt mà lớn lên tại Mỹ, họ cũng muốn vào business, nhưng mà giống như em nói hồi nãy đó, nó rất là competitive, and so hopefully những cái cơ hội này cũng sẽ về bên San Jose để đưa những cơ hội đó cho những người trẻ tại San Jose. Nói về cơ hội, hồi nãy tôi anh có phỏng vấn một ông quan chức là Thứ trưởng Bộ Công Thương, cái người có thể nói là cao chức nhất ở đây hôm nay tham gia đó. Ông nói là khi mà các công ty Việt Nam qua Mỹ làm việc đó, gặp những cái công ty Việt Nam hoặc là cộng đồng Việt Nam thì họ sẽ thấy có một số những cái lợi điểm. Trong đó là một trong những lợi điểm là nếu mà về mặt ngôn ngữ đó thì các công ty Việt Nam có nhiều khi không có rành ngôn ngữ nếu mà lại phải làm việc với lại các công ty Hoa Kỳ. Nhưng mà nếu mà làm việc với các công ty người Việt ở đây thì là cái ngôn ngữ rất là tốt cho họ. Đó là cái cơ hội tốt cho phía Việt Nam khi làm việc với lại các công ty người Việt ở đây. Ngược lại thì Jennifer có thấy rằng là phía Việt Nam đầu tư qua đây làm thương mại ở đây là cũng là một cái cơ hội cho các công ty người Việt ở đây. Yes, Jennifer nghĩ là những cái investment đó cũng sẽ đem rất là nhiều opportunity cho những công ty ở đây. Theo Jennifer thấy đó, mình có rất là không có đủ resources, especially cho những người trẻ, especially when it comes to investments, resources, and so không đủ tiền đó ha. Không đủ tiền, đúng rồi. And so hopefully mình có thể tìm cái middle ground mà mình có thể lấy cái investment đó và có thể giúp lại những cộng đồng như Việt tại đây. Ngược lại thì hiện nay cũng có nhiều công ty của người Việt hoặc là công ty của người Mỹ, nhưng mà cũng có những công ty người Mỹ gốc Việt ở đây tận dụng cái resource ở Việt Nam, thí dụ như là nhân lực hay là vân vân đó. Thì cái công ty của Jennifer có bao giờ có những cái làm việc hoặc là sử dụng nhân lực hay là nhân công ở Việt Nam trong một cái công việc nào đó hay không, và thấy cái cơ hội đó như thế nào? Dạ thưa quý vị, Jennifer thấy đó là cái labor workforce ở bên Việt Nam hiện giờ là rất là skilled và cũng very competitive với những cái workforce bên đây. Thì Jennifer nghĩ là hiện giờ thì chưa có, nhưng mà nếu mà sau này có cơ hội đó thì Jennifer cũng hope là mình có thể mang thêm jobs, high skill jobs về bên Việt Nam để mình giúp the next generation để họ có những cái opportunity để làm việc với những công ty tại Mỹ. Cảm ơn Jennifer rất nhiều. Thế thì là một người tham dự trực tiếp ngày hôm nay ở đây thì chắc có lẽ là cũng không phải là nhiều người có biết về thông tin này, cũng như là có cơ hội để tham dự trực tiếp một cái căn phòng chắc cũng trên dưới 100 người thôi. Thế thì nếu mà để chia sẻ cái kinh nghiệm của Jennifer với những người trẻ gốc Việt khác, đặc biệt là người trẻ gốc Việt trong các những người mà làm việc làm ăn á, thì Jennifer sẽ nói gì? Một lần nữa Jennifer cũng muốn chia sẻ là Jennifer tới đây để học hỏi, và Jennifer cũng mong là ngày hôm nay Jennifer có thể học hỏi thêm và đem những cái kinh nghiệm đó về cho công ty để càng ngày mình có thể có nhiều cơ hội hơn để làm một cái công ty mỹ phẩm mà một ngày nào đó sẽ có trong Nordstrom hay Bloomingdale's, và mong quý vị cũng có thể hiểu cho Jennifer và support Jennifer trong cái học hành đó. Cảm ơn Jennifer rất nhiều. Lát nữa cho lại cái thẻ business card để liên lạc. Rồi, thank you. Như vậy thì chúng ta có lẽ sẽ với cái câu chuyện của Jennifer ở đây thì chúng ta sẽ tạm ngưng cái phóng sự ngày hôm nay ở đây, ngay tại thành phố Los Angeles, gọi là phòng thương mại thành phố Los Angeles. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những lần tới. Those are really hard questions. Chưa tắt.
Và đây là một đại diện từ công ty VinFast. Chúng ta sẽ nói chuyện với anh ấy, đặc biệt là khi mà có cái sự kiện của VinFast vào thứ Năm tới đây. Tell us about your position in VinFast again. So my name is Brooke Taylor. I'm the Vice President for Government Affairs and Strategic Partnerships at VinFast. You're gonna be like in bilingual. Okay. Anh ấy là một thành viên ở trong ban quản trị của VinFast. So I heard that first you gotta tell our audience about the event on Thursday. I heard like there will be like live band, there will be like celebrity. Tell us about that. Absolutely. Well, VinFast is the first Vietnamese car company. We are the first Vietnamese EV company, and we will be opening up our first U.S. showroom on Thursday, July 14th in Santa Monica at the Santa Monica Promenade. We're hosting a huge event. We're inviting all of our VIP partners and friends to come out and experience the VinFast vehicles in person. There'll be live music, there'll be entertainment, and if you know anything about a Vietnamese party, it will be over the top and it'll be a lot of fun. All right. Let me translate a little bit. Anh ấy nói rằng là VinFast là công ty đầu tiên, cũng là công ty xe điện đầu tiên ở đây và sẽ mở những cái showroom đầu tiên ở US ở nước Mỹ này, và ngày thứ Năm 14 tháng 7 tới đây sẽ là cái chương trình ngay ở Santa Monica Promenade, là cái con đường đi bộ Santa Monica mọi người rất là quen thuộc đó, và sẽ có rất là nhiều những cái điều hứng thú. Nếu mà nói là một cái bữa tiệc thì đây là một bữa tiệc rất là hứng thú. I've heard you said the 10 years from now, VinFast vehicle gonna be regularly run on the U.S. street. Tell us about that reason. Yeah, VinFast is going to take over the U.S. EV market. There are car companies out there that have made really bold proclamations about delivering affordable, premium electric vehicles, and they have yet to deliver on that promise. VinFast in 18 months has gone from an unknown company to now on the precipice of delivering affordable premium electric vehicles to the mainstream market. So we are going to offer an alternative to your average internal combustion engine vehicle, an electric vehicle that your average American would want to put in their driveway. Anh ấy nói rằng là VinFast sẽ là cái công ty xe điện gọi là take over, tức là gọi là phủ sóng cái thị trường xe điện ở nước Mỹ. Anh ấy nói rằng là có nhiều cái công ty xe điện gọi là hứa hẹn rất là nhiều nhưng mà chưa có giao được, còn VinFast sẽ là một cái công ty mà gọi là xe sang trọng và hợp túi tiền để mà có thể chạy ở trên đường phố Hoa Kỳ. Again, the question a lot of people want to know is when is the first car gonna be delivered and roll on the U.S. street? Well, so we will deliver the very first VinFast electric vehicles to U.S. customers in November of 2022, this year. Still that milestone? Yes, yes. You will see them on the streets of Los Angeles, San Francisco, and the greater California area by the end of this year. Tôi hỏi cái câu mà gọi là rất nhiều người muốn quan tâm, đó là bao giờ chiếc xe VinFast đầu tiên sẽ được giao và bao giờ chiếc xe VinFast đầu tiên sẽ lăn bánh trên nước Mỹ, thì anh ấy nói rằng vẫn là tháng 11 năm 2022 mọi người sẽ thấy xe VinFast sẽ chạy đầy ở trên đường phố nước Mỹ vào đường phố của Los Angeles vào cuối năm nay. Alright. Tell us anything else about the party and about the Vietnamese American. Tell about them. Well, VinFast is a proud Vietnamese company. Our U.S. CEO will be hosting our event on Thursday. We invite everybody to come out Thursday, July 14th, 4 p.m. in Santa Monica, experience the vehicle, get to meet with our executive leadership team, and get to see the next great electric vehicle that you'll see here in California. Wow, mọi người sẽ được gặp gỡ những người mà lãnh đạo của công ty nữa và sẽ nhìn thấy được chiếc xe, thử được chiếc xe.
they can test the car too. So we won't have test drives, but you'll get to experience 2 vehicles, full-size 5-seater SUV. Inside and outside, and a full-size 7-seater electric SUV. The 5-seater retails for $40,000, and the 7-seater retails for $55,000. Mọi người sẽ được xem bên trong bên ngoài của hai chiếc, chưa có chạy nhưng mà xem bên trong bên ngoài. What do you, regarding the car, to the Vietnamese American, there is a mixed feeling. Someone is really excited about that. Someone is really doubt about it. What do you think about the Vietnamese American buyer, the role of the Vietnamese American buyer to VinFast, and what do you want to tell them? Well, in my experience, we've found that a number of Vietnamese American customers are very excited to drive a vehicle that has roots back to Vietnam. And we are an American company. We're based here in Los Angeles. Our parent company is in Vietnam. But I think that there's great heritage and cultural respect and an opportunity to drive the very first Vietnamese-made car. Thank you. Anh ấy nói rằng là công ty mẹ thì ở Việt Nam, còn công ty của họ thì ở đây. Và rất là biết rằng là có rất là nhiều người Mỹ gốc Việt rất là trông đợi để mà lái chiếc xe này. Và đó là những cái thông điệp anh muốn đưa tới. Thank you so much. Thank you, sir. I'll see you on Thursday. See you on Thursday. All right. Thank you. Đó là những cái thông tin của đại diện của VinFast. Rất tự tin rằng là chiếc xe sẽ được giao vào tháng 11 tới đây và cũng như là sẽ phủ sóng nền công nghiệp xe điện ở nước Mỹ. Kính chào quý khách của văn phòng ĐmaeC. Chúng tôi hân hạnh giới thiệu đến các bạn các dịch vụ của văn phòng công ty chúng tôi là DMV, sang tên xe, bảo hiểm, dịch thuật, các dịch vụ pháp lý và đầu tư. Với phương châm phục vụ uy tín, tận tâm và giá cả phải chăng, chúng tôi cam kết rằng dịch vụ của chúng tôi sẽ đem lại sự thỏa mãn cho quý khách. Cảm ơn quý khách đã sử dụng dịch vụ của văn phòng ĐmaeC. Quý vị muốn có nụ cười đẹp, ăn nhai ngon miệng, nói chuyện tự tin, xin mời đến Smile Again Dental Center, trung tâm nha khoa hiện đại với hệ thống phòng lab làm răng ngay tại chỗ, chuyên về răng sứ thẩm mỹ, răng giả tháo lắp, đặc biệt cấy răng implant toàn hàm orthodontic với kỹ thuật đắp xương bằng plasma của chính bệnh nhân, giúp rút ngắn thời gian điều trị, mang lại kết quả bền đẹp. Smile Again sử dụng các thiết bị digital và laser tối tân nhất trên thị trường, từ máy đo hàm 3 chiều, máy scan lấy dấu răng đến máy in răng sứ zirconia, giúp làm răng nhanh chóng cho quý vị ở xa với độ chính xác tuyệt đối, thuận tiện và an toàn. Smile Again Dental Center ngay góc đường Magnolia và Hazard, điện thoại 714 248 9883 714 248 9883. Bạn có biết khi đôi chân được nghỉ ngơi thì đôi bàn tay vẫn phải làm việc miệt mài. Ghế vật lý trị liệu i9 của ĐmaeC có 4 rollers cuộn bàn tay cùng với nhiệt sưởi ấm, tuyệt vời cho những ai sử dụng tay nhiều như làm nail hay làm tóc. Ghế i9 với 2 cánh tay đẩy lùi phía sau ra vào rất dễ dàng và tiết kiệm không gian. Kỹ thuật massage cánh bướm bay tối tân và hiệu quả nhất hiện nay. Kéo cơ với kỹ thuật split L track giảm nhức mỏi rất hiệu quả. Màn hình cảm ứng phẳng như iPhone hay iPad rất thông minh và dễ sử dụng. Ghế Top Medical Massage ĐmaeC là người bạn thân thiết trong mỗi gia đình Việt Nam. Happy July 4, kỷ niệm 14 năm thành lập hệ thống Teletron. Mừng sinh nhật Teletron Bolsa. Kính mời quý đồng hương tham dự nhạc hội hoàn toàn miễn phí, quy tụ 50 ca nghệ sĩ nổi tiếng hải ngoại. Được tổ chức tại Teletron Bolsa Little Sài Gòn suốt 3 ngày, thứ Bảy ngày 2, Chủ nhật ngày 3 và thứ Hai ngày 4 tháng 7 từ 1 giờ trưa đến 8 giờ tối. Nhân dịp này, ghế massage 16.000 made in Japan là the best luxury medical chair in the world, chỉ sản xuất 2.000 cái trên toàn thế giới theo tiêu chuẩn xe Ferrari, tặng nệm cứng chống đau lưng 100% Italy. Teletron trên đường Bolsa
Spa gốc Magnolia trong khu linh tượng Đức Thắng Trần bên cạnh Phước Lộc Thọ 714 898 6999.